Mà cho đến bây giờ, hắn vẫn không thể quên được trong quán trà, Lưu đại soái giống như hung thú, mạnh mẽ xông tới, tùy ý một quyền một cước đều tạo thành phá hoại to lớn, đánh cho đám người bọn họ người ngã ngựa đổ, không hề có sức hoàn thủ. Quá tuyệt vọng. Đối mặt với tồn tại khủng bố như vậy, khiến người ta căn bản không thể nảy sinh bất kỳ ý chí phản kháng nào. Bởi vì tất cả phản kháng đều có vẻ yếu ớt như vậy. Bất quá, như vậy cũng tốt. Thế đạo gian nan như vậy, sớm rời đi cũng coi như là một loại giải thoát. Ngay khi Nhâm Nham đã chuẩn bị sẵn sàng cho cái chết trong lòng, đột nhiên, cạch một tiếng, cửa sắt phòng giam mà hắn đang ở bị mở ra. Sau đó, hắn liền thấy dưới ánh đèn lờ mờ, tên chó săn Trần Hào đáng chết ngàn đao kia đi đến. Nhâm sư phụ, đã lâu không gặp. Tô Lăng mỉm cười lên tiếng chào hỏi. Tuy nhiên, Nhâm Nham lại hừ lạnh một tiếng, căn bản không thèm để ý. Tô Lăng thấy thế, khẽ cười, cũng không để ý, nói với tên lính canh ngục đã mở cửa cho hắn, các ngươi ra ngoài đi, ta muốn nói chuyện với Nhâm sư phụ. Vâng, Trần trưởng quan. Tên lính canh ngục mở cửa vội vàng cúi chào, sau đó rời khỏi nhà tù. Hừ, ta không có gì để nói với ngươi, muốn chém giết muốn lóc thịt gì thì tùy. Nhâm Nham nghe Tô Lăng nói, lại hừ lạnh một tiếng, sau đó nói. Nói xong, hắn liền xoay người, quay mặt vào bức tường phía sau, thể hiện quyết tâm không muốn nói chuyện với Tô Lăng. Tô Lăng nhìn bóng lưng của Nhâm Nham, vừa cười vừa nói, Nhâm sư phụ, các người có kẻ phản bội, ông có biết không? Nhâm Nham nghe vậy, thờ ơ, bóng lưng không hề động đậy. Tuy nhiên, những lời này hắn lại nghe lọt tai. Bởi vì vấn đề này, hắn vừa rồi cũng đã nghĩ đến khi thất thần. 18 người họp kín, cuối cùng chọn ra 5 người bọn họ để phụ trách liên lạc với sát thủ, mà địa điểm gặp mặt lại là do tên sát thủ kia chọn. Cuối cùng, thông báo cho bọn họ đến trước nửa canh giờ. Trong tình huống gấp gáp như vậy, lại còn bị Lưu đại soái đích thân dẫn người đi bắt, trừ phi là có thần tiên có thể bói toán tương lai giúp phủ đại soái. Nếu không, ngoài việc trong số bọn họ xuất hiện kẻ phản bội, thì không còn khả năng nào khác. Đối với kẻ phản bội này, Nhâm Nham đương nhiên vô cùng căm hận. Nhưng sự việc đã đến nước này, hắn tự nhận đã mất đường sống, cũng lười quan tâm đến những điều này. Dù sao, hắn không phải là kẻ phản bội là được rồi. Còn ai là kẻ phản bội, hắn tin rằng thiên đạo có luân hồi, loại người này về sau tự có trời thu, không cần hắn phải quan tâm. Cho nên, mặc dù nghe lọt, nhưng hắn vẫn không muốn nói thêm một câu nhảm nhí nào với Tô Lăng. Tuy nhiên, một câu nói tiếp theo của Tô Lăng lại khiến hắn hoàn toàn nổi giận. Chỉ thấy Tô Lăng lại vừa cười vừa nói, Nhâm sư phụ, ông có biết không, kẻ phản bội trong số các người chính là ông. Ngươi nói bậy, ngươi mới là kẻ phản bội, cả nhà ngươi đều là kẻ phản bội. Nhâm Nham đột nhiên quay người lại, trừng mắt nhìn Tô Lăng. Nói hắn cái gì cũng được, nhưng hắn tuyệt đối không cho phép người khác nói hắn là kẻ phản bội. Hắn Nhâm Nham cả đời làm việc quang minh lỗi lạc, ngay thẳng chính trực, tuyệt đối sẽ không làm kẻ phản bội. Tô Lăng nhìn Nhâm Nham đang xù lông, trên mặt nở nụ cười như có như không, nói, ta nói ngươi là kẻ phản bội, ngươi chính là kẻ phản bội. Nhâm Nham nghe xong khẽ giật mình, sau đó ý thức được điều gì, sắc mặt bắt đầu thay đổi liên tục. Hắn đã hiểu ý của Tô Lăng. Đối phương đây là muốn gán cho hắn thân phận kẻ phản bội, sau đó dùng cái này để che giấu kẻ phản bội thực sự. Vừa nghĩ đến đây, hắn giận tím mặt, hào cẩu, ngươi đừng hòng. Ta cho dù chết cũng tuyệt đối sẽ không để cho ngươi đạt được mục đích. Chết rồi thì không phải là kẻ phản bội sao? Tô Lăng khẽ cười nói, ngươi chết rồi, ta sẽ tổ chức tang lễ long trọng cho ngươi, tặng cho cha mẹ ngươi một khoản tiền lớn, chu cấp cho vợ con ngươi, đến lúc đó, ngươi nói xem người dân Quan Nam sẽ nhìn ngươi như thế nào, nhìn cha mẹ ngươi, vợ con ngươi như thế nào. Nhâm Nham nghe Tô Lăng nói những lời này, thật lâu không thể nói nên lời. Hắn có thể tưởng tượng được đến lúc đó người dân toàn thành sẽ mắng hắn là kẻ phản bội, mắng cha mẹ hắn, mắng vợ con hắn như thế nào. Sau khi hắn chết, thanh danh của hắn cũng sẽ bị người đời sau phỉ nhổ. Nghĩ đến đây, hắn không nhịn được mà run rẩy. Đối với hắn, một người tự nhận cả đời quang minh lỗi lạc, ngay thẳng chính trực, điều này còn khó chịu hơn cả cái chết. Ngươi, đồ ma quỷ. Nhâm Nham nắm chặt nắm đấm, tức giận đến mức toàn thân run rẩy, giọng run run nói. Nếu không phải biết rõ thực lực giữa hai bên có chênh lệch quá lớn, hắn tuyệt đối sẽ liều mạng xông lên liều mạng với Tô Lăng. Thấy đối phương có vẻ mặt như vậy, Tô Lăng không khỏi tặc lưỡi, người quá coi trọng danh lợi chính là như vậy, dễ dàng bị người ta nắm thóp. Những quân nhân Quan Nam này không sợ chết, thậm chí còn không sợ liên lụy đến cả nhà, chỉ cần khí tiết còn, anh danh vẫn còn, liền có thể hiên ngang lẫm liệt chịu chết. Tô Lăng chính là nhìn đúng điểm này, thừa dịp tất cả các võ quán ở Quan Nam đều nghi ngờ có kẻ phản bội, lợi dụng việc đối phương coi trọng khí tiết để uy hiếp đối phương. Mà quả nhiên, đối phương quả thật đã bị hắn nắm thóp. Ngươi rốt cuộc muốn thế nào? Sau một hồi run rẩy, Nhâm Nham nhìn chằm chằm Tô Lăng, hỏi. Hắn biết đối phương sẽ không vô duyên vô cớ đến nói những lời này, chắc chắn là có mục đích gì đó. Tô Lăng nghe vậy, khẽ cười, nói, rất đơn giản, ta muốn ngươi dọn nhà rời khỏi Quan Nam. Ngươi nói cái gì? Quan Nam, địa lao tra tấn. Vừa tra tấn xong sát thủ Vô Ảnh đứng đầu bảng sát thủ, trở về mặt đất nghỉ ngơi một lát, ăn cơm, chuẩn bị tiếp tục. Lý Quân Sinh đột nhiên đứng dậy, không thể tin nổi nhìn sĩ quan đang báo cáo trước mặt, giận dữ nói,
ngươi nói lại lần nữa. Sĩ quan báo cáo bị bộ dạng nổi giận của Lý Quân Sinh dọa sợ, lắp bắp cúi chào trả lời, báo cáo trưởng quan, tên Vô Ảnh kia, khi các huynh đệ vừa rồi cho hắn ăn, cho hắn uống nước, không cẩn thận làm hắn nghẹn chết rồi. Nói đến phần sau, tên sĩ quan này đã không dám nhìn Lý Quân Sinh. Nhưng sự thật đúng là như vậy. 2 ngày nay, Vô Ảnh kia bị trói trên cọc gỗ trong địa lao để tra tấn, tay chân đều bị trói, bọn họ cũng không cho hắn ăn. Chỉ là khi đối phương bị tra tấn đến ngất đi, sẽ dội một chút nước, cho đối phương uống một chút nước. Tuy nhiên, ai biết được, hôm nay trong bầu nước lại không hiểu sao lại có thêm một viên bi thép, tên lính cho uống nước kia mắt cũng không tốt, trong địa lao ánh sáng lại lờ mờ, không nhìn thấy viên bi thép trong bầu nước, trực tiếp đổ một bầu nước cho Vô Ảnh đang hôn mê, viên bi thép kia cũng theo đó mà tràn vào miệng. Đợi đến khi phát hiện ra, thì tên sát thủ Vô Ảnh kia đã tắt thở. Hiện tại, tên lính cho uống nước kia đã bị bắt giữ, nhưng Vô Ảnh cũng không cứu lại được. Nghe giống như chuyện hoang đường, nhưng quả thực đã xảy ra, sĩ quan báo cáo cũng vô cùng bất lực, nhưng không còn cách nào khác, chỉ có thể đến báo cáo chi tiết. Lý Quân Sinh sau khi nghe báo cáo xong, ban đầu căn bản không tin vào tai mình. Chuyện hoang đường như vậy, đơn giản giống như đang nói đùa. Nhưng nhìn sĩ quan báo cáo không giống nói đùa, y đầu tiên là mặt mày mờ mịt, sau đó lửa giận có thể nói là xông thẳng lên trời. Ngươi có biết, không, biết, tên phạm nhân đó quan trọng với ta như thế nào không? Lý Quân Sinh, ngươi đã đảm bảo với Lưu đại soái rằng trong vòng 7 ngày sẽ cạy miệng sát thủ, thu được võ công của sát thủ, gầm lên, tiếng gầm vang vọng khắp địa lao tra tấn. Gầm thét xong, Lý Quân Sinh liền không còn tâm trạng ăn cơm nữa, vội vàng từ mặt đất đi xuống địa lao tra tấn. Không cam lòng và khó tin, y lại kiểm tra tình hình của tên sát thủ kia một lần nữa, phát hiện đối phương quả thực đã tắt thở, đồng thời, bởi vì yết hầu là bộ phận chật hẹp, chân ướt, viên bi thép dính dịch nhầy trong khoang miệng cũng rất trơn, dẫn đến bây giờ vẫn chưa lấy ra được, toàn bộ khuôn mặt âm trầm như nước. Đem người cho uống nước đến đây cho ta. Lý Quân Sinh lạnh lùng nói. Đêm đó, tiếng kêu thảm thiết trong địa lao tra tấn vẫn như cũ, chỉ có điều, đổi một người khác kêu. Ngày hôm sau, Lý Quân Sinh, người không ngủ cả đêm, với quầng thâm dưới mắt, đi vào phủ đại soái. Trên đường đi đều đang suy nghĩ xem nên bàn giao với Lưu đại soái về việc hung thủ bị nghẹn chết như thế nào. Chuyện này quá mức hoang đường, ngươi nói bị người nào đó ám sát diệt khẩu còn dễ nghe hơn, ít nhất nghe không vô lý như vậy, hắn cũng nói ra được. Nhưng bị người của mình cho uống nước nghẹn chết thì quá hoang đường. Y đã tra tấn tên lính cho uống nước kia cả đêm, thậm chí còn bắt giữ cả cha mẹ, vợ con của đối phương, cũng không hỏi ra được bất kỳ thông tin hữu ích nào, đều là những lời vu oan giá họa, không có logic. Đang lúc hắn ta cau mày vì chuyện này, đột nhiên, một bóng người từ xa đi tới trong tầm mắt. Đây không phải Lý phó quan sao? Sao quầng thâm mắt lại nặng như vậy, chẳng lẽ mấy ngày nay đều thức đêm tra tấn phạm nhân? Tô Lăng vẻ mặt quan tâm nói, Lý phó quan phải giữ gìn sức khỏe, phủ đại soái từ trên xuống dưới đều phải do ngươi điều khiển. Đại soái tin tưởng nhất chính là ngươi cũng đừng xảy ra chuyện gì, điều này sẽ khiến đại soái và chúng ta, đám huynh đệ lo lắng. Một phen quan tâm giả tạo, âm dương quái khí, khiến sắc mặt vốn đã không đẹp của Lý Quân Sinh càng thêm khó coi. Có phải là ngươi làm không? Lý Quân Sinh nhìn chằm chằm Tô Lăng, chất vấn. Tô Lăng vẻ mặt vô cùng nghi hoặc, làm gì? Không có gì. Lý Quân Sinh lắc đầu. Vừa rồi chất vấn chẳng qua là do bị tức giận nhất thời xúc động, chuyện hoang đường như vậy, ngẫm lại cũng không thể là do người làm, chỉ có điều đối phương âm dương quái khí quả thực khiến y khó chịu. Nhưng đối phương và y thường xuyên âm dương quái khí, giao phong ngôn ngữ cũng không phải lần một lần hai, chỉ là hôm nay tâm trạng và trạng thái của y thực sự tồi tệ, lúc này mới nhạy cảm như vậy. Nghĩ đến đây, y cũng lười để ý đến đối phương, trực tiếp đi về phía hậu viện của phủ đại soái. Tuy nhiên, Tô Lăng lại không bỏ qua cho y, vẻ mặt kinh ngạc nói, Lý phó quan, vừa rồi dáng vẻ của ngươi thật là dọa người, là xảy ra chuyện gì sao? Chẳng lẽ, người mà đại soái giao cho ngươi xảy ra chuyện? Câu nói này của hắn, trong nháy mắt đâm trúng chỗ đau của Lý Quân Sinh, phẫn nộ quay đầu nhìn về phía hắn, còn nói không phải ngươi làm. Thực sự xảy ra chuyện. Tô Lăng vô cùng ngạc nhiên, nhưng sau đó lại hơi nheo mắt lại, nói, Lý phó quan, cơm có thể ăn bậy, nhưng lời nói thì không thể nói lung tung. Ngươi và ta sử dụng địa lao khác nhau, trong địa lao tra tấn của ngươi cũng đều là người của ngươi, hiện tại xảy ra chuyện, ngươi lại muốn đổ tội lên đầu ta, điều này không khỏi quá đáng, coi ta là quả hồng mềm, tùy ý ngươi nắn bóp sao? Nói đến phần sau, trên mặt Tô Lăng đã tràn đầy sát khí. Thấy Tô Lăng có vẻ mặt như vậy, Lý Quân Sinh lý trí ngậm miệng lại. Mặc dù hai người đều là phó quan trong phủ đại soái, hơn nữa quyền lực của y cao hơn đối phương, nhưng về phương diện võ công, y lại kém xa đối phương. Bởi vậy, y lựa chọn hảo hán không ăn thiệt thòi trước mắt. Các ngươi đang ồn ào cái gì? Đột nhiên, một giọng nói hờ hững từ phía sau hai người truyền đến. Hai người theo tiếng kêu nhìn lại, phát hiện lại là Lưu đại soái. Không biết từ khi nào, Lưu đại soái lại đi đến gần bọn họ như vậy, đương nhiên, thực ra là do Lý Quân Sinh không phát hiện ra. Tô Lăng đã sớm phát hiện, chỉ là giả vờ không biết mà thôi. Đại soái, hai người sau khi nhìn thấy Lưu đại soái, vội vàng chào hỏi. Lưu đại soái hờ hững gật đầu, sau đó hỏi,
các ngươi vừa rồi đang ồn ào cái gì? Ta hình như nghe thấy cái gì đó xảy ra chuyện gì? Dứt lời, thân hình to lớn cao hơn 2 mét của gã đi tới, nhìn xuống Tô Lăng và Lý Quân Sinh. Nghe vậy, Lý Quân Sinh liền muốn sắp xếp lại ngôn ngữ, đem chuyện vô ảnh bị nghẹn chết nói ra, nhưng Tô Lăng lại nhanh chân hơn y một bước. Đại soái, tên sát thủ mà ngài giao cho Lý phó quan mấy ngày trước hình như đã xảy ra chuyện. Tô Lăng mang theo ý cười nhìn về phía Lý Quân Sinh, cụ thể ta cũng không biết, đại soái, ngài hỏi Lý phó quan thì tốt hơn. Xảy ra chuyện. Nghe Tô Lăng nói, Lưu đại soái nhíu mày, ánh mắt nhìn về phía Lý Quân Sinh, hờ hững hỏi, Trần Hào nói có đúng không? Lý Quân Sinh phẫn hận liếc nhìn Tô Lăng, sau đó quay đầu lại, hít sâu một hơi, cúi đầu xin lỗi, thật xin lỗi đại soái. Thuộc hạ trông coi không chu toàn, không cẩn thận để tên sát thủ kia chết. Cuối cùng, y không nói rõ nguyên nhân cái chết, chỉ dùng một câu qua loa, cũng không đổ trách nhiệm lên những binh lính kia, bởi vì làm như vậy chỉ khiến người ta cảm thấy không có trách nhiệm, càng thêm chán ghét. Lưu đại soái nghe Lý Quân Sinh nói, nhướng mày, nhìn Lý Quân Sinh đang cúi đầu gần 90 độ, một lúc lâu sau, gã mới chậm rãi mở miệng. Ta đã biết, Lý phó quan, lần này coi như xong, lần sau đừng để ta thất vọng nữa. Dứt lời, Lưu đại soái quay người đi về phía hậu viện của phủ đại soái. Nghe nói như vậy, Lý Quân Sinh không những không cảm thấy nhẹ nhõm, mà ngược lại trong lòng run lên. Đại soái lần này tuy không trách y, thậm chí còn không phạt, nhưng lại tước đi cơ hội phạm sai lầm lần sau của y. Nếu có thể, y tình nguyện chịu phạt, cũng không muốn như vậy. Bởi vì điều này đại biểu cho địa vị của y trong lòng đại soái đã giảm xuống. Mà tất cả những điều này đều đến từ người bên cạnh này. Lý Quân Sinh đứng thẳng người lên, ánh mắt hung ác nhìn về phía Tô Lăng. Tô Lăng thì phảng phất như không phát hiện ra ánh mắt hung ác của y, cười nói, chúc mừng, Lý phó quan, đại soái đối với ngươi thật là ân sủng có thừa, phạm phải sai lầm lớn như vậy mà không trách phạt ngươi. Lý Quân Sinh không nói gì, chỉ nhìn chằm chằm Tô Lăng một cái, sau đó quay người rời khỏi phủ đại soái. Về sau mấy ngày, Lý Quân Sinh ngoài mặt vẫn như thường ngày, xử lý các công việc của phủ đại soái, nhưng trên thực tế trong lòng lại vô cùng sốt ruột. Xác nhận địa vị của mình trong lòng đại soái đã giảm xuống, y có cảm giác nguy cơ vô cùng mãnh liệt. Trước kia y một mình trông coi tất cả công việc của phủ đại soái, rất được đại soái tín nhiệm, cộng thêm việc y cố tình chèn ép, không ai có thể thay thế vị trí của y. Nhưng bây giờ, xuất hiện một Trần Hào can đảm hơn người, thủ đoạn cũng cao minh, là một tồn tại có thể thay thế y. Nếu là trước kia, y cũng không sợ, mặc dù Trần Hào can đảm hơn người, cũng rất có thủ đoạn, nhưng y cũng không phải là người ăn chay. Thêm vào đó, theo đại soái bên người nhiều năm như vậy tích lũy, đối phương có thế nào đi nữa cũng không thể trong thời gian ngắn uy hiếp được y. Nhưng bây giờ, y đã phạm phải sai lầm lớn, bị đại soái tước đi cơ hội phạm sai lầm, địa vị trong lòng đại soái cũng giảm xuống đáng kể, điều này lập tức khiến y luống cuống. Bởi vậy, y nhìn như ngoài mặt bình thường, nhưng trên thực tế đã ngấm ngầm phái người theo dõi Trần Hào cả ngày, để có thể tìm ra đối phương phạm sai lầm, kéo địa vị của đối phương trong lòng đại soái xuống ngang bằng với y, đương nhiên, tốt nhất là kéo xuống thấp hơn y. Mà trời không phụ lòng người có lòng, trong khi liên tục phái người theo dõi suốt mấy ngày, cuối cùng, một cơ hội đã xuất hiện trước mắt. Trần Hào mua chuộc nội gián, nhâm nham của Cương Quyền môn lặng lẽ dọn nhà rời khỏi Quan Nam. Nghe báo cáo từ thám tử được phái đi theo dõi Trần Hào, Lý Quân Sinh nhíu mày, cẩn thận xem xét ý nghĩa của tin tức này. Yên lành, nội gián của đối phương làm sao có thể đột nhiên dọn nhà rời khỏi Quan Nam? Suy nghĩ một lát, y mở miệng hỏi thám tử đang báo cáo, Trần Hào đối với chuyện này có thái độ gì? Hắn ta có vẻ rất gấp, bề ngoài tuy vẫn như trước, nhưng bí mật kỳ thực đã ngấm ngầm phái đội trưởng ban đội thứ 19 Thích Gia Sinh đi bí mật truy bắt. Tên Thích Gia Sinh này trong 2 tháng nay đã trở thành tâm phúc của hắn ta. Thám tử trả lời. Nghe được câu trả lời này, Lý Quân Sinh lập tức hai mắt tỏa sáng. Nội gián của đối phương đột nhiên dọn nhà rời khỏi Quan Nam, mà Trần Hào, tên chó chết kia, lại vội vàng phái tâm phúc đi truy bắt, hơn nữa còn là bí mật truy bắt, điều này rõ ràng là sợ người khác biết. Mà toàn bộ Quan Nam, thậm chí là cả Quan Nam, với thân phận và địa vị hiện tại của tên chó chết kia, còn cần phải sợ ai? Đại soái. Nói cách khác, tên nhâm nham này đoán chừng là nắm giữ bí mật gì đó của tên chó chết kia, sợ hãi bị giết người diệt khẩu, lúc này mới lặng lẽ dọn nhà rời khỏi Quan Nam. Mà bí mật này, một khi đại soái biết được, tuyệt đối có thể khiến cho Trần Hào, tên chó chết này, vạn kiếp bất phục. Vừa nghĩ đến đây, Lý Quân Sinh lúc này không do dự nữa, ra lệnh, lập tức chuẩn bị xe, ta muốn đích thân đi bắt tên nội gián này. Sau khi phân phó thuộc hạ chuẩn bị xe, Lý Quân Sinh liền lập tức lên đường, hướng về phía phủ đại soái. Trên đường đi, trong đầu y đều đang suy đoán rốt cuộc nhâm nham của Cương Quyền môn nắm giữ bí mật gì của Trần Hào, vừa suy đoán, y vừa mặc sức tưởng tượng đến cảnh bắt được đối phương, moi ra bí mật của Trần Hào từ miệng đối phương, khiến cho Trần Hào mất mạng, trong lòng không khỏi một trận thoải mái. Mà coi như không thể, cũng phải kéo địa vị của Trần Hào, tên chó chết kia, trong lòng đại soái xuống ngang bằng với y, thậm chí còn thấp hơn. Đây cũng là lý do tại sao y phải đích thân đi bắt người. Chuyện như vậy, giao cho người khác y không yên tâm. À, đây không phải Trần phó quan sao? Không biết là trùng hợp hay là nghĩ đến điều gì thì điều đó đến,
Khi Lý Quân Sinh đi vào phủ đại soái, chuẩn bị xin phép đại soái nghỉ, sau đó lặng lẽ đi bắt tên nội gián của Trần Hào, liền gặp Trần Hào cũng vừa hay đi tới phủ đại soái. Hai người vừa vặn gặp nhau ở cửa ra vào. Thế là, Lý Quân Sinh vẻ mặt thân thiết ân cần thăm hỏi, Trần phó quan bước chân vội vàng như vậy, đây là đã xảy ra chuyện gì sao? Hai người gặp nhau, Tô Lăng bước chân vô cùng vội vàng, đi rất nhanh. Thấy cảnh này, Lý Quân Sinh lập tức giống như mấy ngày trước đối phương quan tâm mình, thân thiết quan tâm đối phương. Nực cười, ta có thể xảy ra chuyện gì? Tô Lăng liếc xéo đối phương, cười nhạt, sau đó chẳng buồn để ý, ung dung cất bước vào đại soái phủ. Nhưng điệu bộ đó lọt vào mắt Lý Quân Sinh, lại giống như đang cố gắng gượng cười. Lý Quân Sinh khẽ cười, cũng bước theo vào trong, sóng vai cùng Tô Lăng, tiếp tục, không có việc gì là tốt, ta thấy Trần phó quan vội vã như vậy, còn tưởng ngươi gặp chuyện gì. Nếu không có gì, ta an tâm. À đúng, ta có việc xin phép đại soái nghỉ mấy ngày, nếu Trần phó quan đã không sao, hay là giúp ta xử lý tạm công việc ở đại soái phủ. Coi như ngươi làm quen dần, chuẩn bị cho việc sau này tiếp quản vị trí của ta. Dứt lời, Lý Quân Sinh cười liếc nhìn Tô Lăng. Hắn không có lòng tốt như vậy, chẳng qua muốn dùng việc vặt ở đại soái phủ ngăn bước đối phương, không cho có cơ hội truy bắt tên nội gián kia mà thôi. Quả nhiên, nghe xong, bước chân Tô Lăng khựng lại, tốc độ đi chậm hẳn. Sao vậy? Lý Quân Sinh cười, quay đầu nhìn Tô Lăng. Tô Lăng mặt không biểu cảm nói, ta vừa nhớ ra có việc phải xử lý, không đi gặp đại soái nữa. Việc của Lý phó quan thì tự mình giải quyết, đừng luôn làm phiền người khác. Nói xong, hắn quay người rời đi. Lý Quân Sinh hơi ngạc nhiên, nhưng chợt nụ cười càng tươi. Xem ra, đúng như y đoán, Trần Hào này bị tên nội gián kia nắm thóp. Vội vàng chạy đến, là không yên tâm, muốn xin nghỉ để tự mình đi bắt người. Lý Quân Sinh thầm nghĩ, dù có phải hay không, đã đến đây rồi, đừng hòng đi. Nghĩ vậy, Lý Quân Sinh không do dự, quay người đi về phía hậu viện đại soái phủ. Vào gặp đại soái, y viện cớ về thăm nhà để xin nghỉ, sau đó lại hết lời ca ngợi Tô Lăng, tiến cử y tạm thời quản lý sự vụ đại soái phủ. Lưu đại soái tuy có chút kinh ngạc, nhưng một lòng say mê võ công, cũng không nghĩ nhiều liền đồng ý. Sau đó, Lý Quân Sinh đích thân tìm Tô Lăng, báo cho hắn tin tốt này, thấy sắc mặt Tô Lăng dần âm trầm, y mới thỏa mãn rời đi. Này, họ Trần, ta đã bỏ hết công sức ở Quan Nam thành, đưa cả nhà rời khỏi đây, ngươi còn muốn thế nào? Đội quân kia cứ theo sát gia đình ta là ý gì? Ha ha, Nhâm sư phụ cứ an tâm, thế giới tươi đẹp như thế, sao lại nóng này? Như vậy không tốt. Đội quân đó là để bảo vệ gia đình ông thuận lợi rời khỏi Quan Nam, sao ông lại nghi ngờ lòng tốt của ta? Hừ, nói thì hay, không phải là để giám sát gia đình ta sao? Đi, Nhâm sư phụ, nhớ kỹ lời ta, mỗi ngày gọi điện cho ta báo bình an. Gì? Hào ca, Nhâm môn chủ và gia đình đang trên đường đến Quan Tây, chỉ là người nhà bọn họ đông quá, đi hơi chậm, chắc phải 7-8 ngày mới ra khỏi Quan Nam. Không sao, Thích Gia Sinh, nhiệm vụ của ngươi là đảm bảo bọn họ rời khỏi Quan Nam an toàn, còn đi nhanh hay chậm không quan trọng. Rõ, Hào ca, ta đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Ừ, có tình huống gì thì báo ngay cho ta. Rõ, Hào ca. Hào ca, không xong, Nhâm môn chủ và gia đình vào đến Nam Lĩnh thành thì bị quân chú phòng bắt lại. Cái gì? Sao lại bắt họ? Quân chú phòng nói, Lý phó quan đích thân gọi điện thoại bảo họ làm vậy, giờ sao đây? Thích Gia Sinh, nếu ta bảo ngươi dẫn người đến cứu Nhâm sư phụ và gia đình, ngươi có dám không? Hào ca nói gì vậy, dù ta theo ngài chưa lâu, mới 2 tháng, nhưng ta thật sự cảm thấy ngài đối xử với ta rất tốt, thật lòng muốn bồi dưỡng ta. Đây cũng là lý do dù ngài ít tuổi hơn ta vẫn cam tâm tình nguyện gọi ngài một tiếng Hào ca. Chỉ cần Hào ca ra lệnh, ta tuyệt đối không hai lời, dẫn người đi cứu Nhâm môn chủ và gia đình ngay. Tốt, ta quả nhiên không nhìn lầm ngươi, Thích Gia Sinh, ngươi lập tức dẫn người đến, đưa Nhâm sư phụ và gia đình ra khỏi Quan Nam. Vâng. Hào ca, người chúng ta đã cứu được, nhưng lại xảy ra xung đột với quân ở Nam Lĩnh thành, cả hai bên đều có mấy huynh đệ bỏ mạng. Vất vả rồi, các huynh đệ đã hy sinh, ta sẽ bỏ tiền túi ra lo một khoản trợ cấp, còn chuyện xung đột, các ngươi không cần lo. Lý Quân Sinh muốn bắt người của ta trước, việc này dù có nói với đại soái cũng là trách nhiệm của hắn. Các ngươi cứ đưa Nhâm sư phụ và gia đình ra khỏi Quan Nam. Rõ, Hào ca, ta và các huynh đệ sẽ không phụ kỳ vọng của ngài. À, Nhâm sư phụ hình như có lời muốn nói với ngài. Này, họ Trần, tên Lý âm hiểm kia sao lại đến bắt ta và người nhà? Ta có đắc tội gì hắn đâu, hắn làm vậy để làm gì? Ngươi đã nói sẽ bảo vệ tốt ta và người nhà, ngươi đã nói thì phải làm được. Nhâm sư phụ, bình tĩnh, ta Trần Hào luôn nói lời giữ lời. Thích đội trưởng và mọi người chắc chắn sẽ hộ tống gia đình ông an toàn rời khỏi Quan Nam, ông cứ yên tâm. Còn việc Lý Quân Sinh muốn bắt ông, chắc là do ta và hắn tranh đấu, thật xin lỗi đã liên lụy đến gia đình ông. Giờ nói mấy lời này thì có ích gì, ta không muốn liên lụy cũng đã bị liên lụy rồi, chuyện đã đến nước này, ngươi đừng có nói mấy lời sáo rỗng nữa, nói biện pháp thiết thực xem nào. Nhâm sư phụ yên tâm, vùng giáp ranh Quan Nam và Quan Tây ta rất quen, quê ta ở đó, các ông cứ nghe theo sắp xếp của ta nhất định sẽ đưa các ông ra ngoài an toàn. Thật không? Ai, chỉ hy vọng vậy. Hào ca, chúng ta đi theo đường ngài chỉ,
đã ra khỏi quan Nam, đến quan Tây rồi. Nhưng Lý phó quan quá dai dẳng, vẫn bám giết không tha, đến quan Tây rồi vẫn vậy, bỏ cũng không được, giờ sao đây? Vậy thì đi tiếp vào sâu trong quan Tây, nhớ thay quân phục, mặc đồ dân thường. Lý Quân Sinh và bọn chúng đã vượt biên, quân phiệt ở quan Tây sẽ không ngồi yên. Rõ, chúng ta nghe theo Hào ca. Hào ca, Thích Gia Sinh, sao vậy? Việc lớn không hay rồi. Chuyện gì? Lý phó quan cứ truy đuổi chúng ta đi theo đường ngài chỉ, đến một trấn nhỏ tên là Siro ở quan Tây, Lý phó quan và bọn chúng cũng đuổi theo. Hai bên lại giao chiến, kết quả là trong trấn có con trai của La đại soái ở quan Tây là La Tân Thành, hắn bị chúng ta giao chiến vô tình bắn chết. Lý phó quan và chúng ta đều trốn về quan Nam trong đêm, nhưng mà La đại soái nổi giận, đã bắt đầu tập hợp quân đội, chuẩn bị tấn công quan Nam. Sao có thể như vậy? Được, ta biết rồi, tình hình bên đó thế nào? Tốt, các ngươi chú ý an toàn, tìm nơi trốn trước, đừng để quân quan Tây bắt được, chuyện này ta sẽ đích thân nói với đại soái. Ta sẽ tìm cách liên lạc với các ngươi sau, vậy nhé. Trong một căn phòng có điện thoại, Tô Lăng từ từ đặt máy xuống, khóe miệng khẽ nhếch lên. Sau gần nửa tháng dẫn dắt và bày binh bố trận, cuối cùng kế hoạch cũng bước đầu thành công. Môn võ công cao cấp sát bất lưu hành, điều kiện đặc biệt của cảnh giới thứ nhất là tàn sát ngàn quân, cảnh giới thứ hai là trong vạn quân lấy thủ cấp địch tướng, còn cảnh giới cuối cùng là đâm một nguyên soái quân đoàn. Muốn thỏa mãn ba điều kiện đặc biệt này, không có hoàn cảnh nào dễ dàng hơn chiến tranh. Hắn không thể vô cớ đi tàn sát hơn ngàn binh lính của bất kỳ quân phiệt nào, vì như vậy vừa tốn thời gian, vừa dễ bị quân phiệt vây quét. Còn trong vạn quân lấy thủ cấp địch tướng thì càng khó khăn hơn. Ở thế giới kiếp trước của Tô Lăng, phim ảnh thường có những đội quân hàng trăm ngàn, hàng triệu người, nhưng thực tế, chiến tranh với vài vạn người đã là quy mô rất lớn. Thời kỳ quân phiệt hỗn chiến ở kiếp trước, quân đội vài trăm người đã dám xưng quân phiệt, xưng bá một vùng nhỏ, quân đội vài ngàn người đã là quân phiệt rất lớn. Thế giới trò chơi này cũng vậy. 4 đại nguyên soái đều có hơn 10 vạn quân, nhưng lại phân bố ở nhiều thành trấn trong phạm vi quản hạt, đề phòng các nguyên soái khác thừa cơ xâm nhập, số quân có thể điều động bên cạnh không nhiều. Quân trú phòng ở quan Nam thành chỉ có vài ngàn người, chưa đến vạn. Để đạt được điều kiện vạn quân trong giới hạn thể chất con người, Tô Lăng không có cách nào khác ngoài việc phát động chiến tranh. Hắn không có vũ khí hạng nặng, không thể xuyên thủng toàn bộ quân đội, khiến đối phương phải liên tục điều quân tiếp viện để đạt đến con số vạn quân, nên chỉ có thể mượn ngoại lực. Mà đối tượng thích hợp nhất, không ai khác chính là ba đại nguyên soái còn lại. Đến thế giới này đã 7-8 tháng, Tô Lăng hiểu rõ về thế giới này. Ngoài Lưu Cường, còn có ba đại soái khác, được gọi là tứ đại nguyên soái. 4 đại nguyên soái này đều dựa vào bản lĩnh của mình, từng bước chiếm đoạt các quân phiệt khác trong hỗn chiến, không ngừng lớn mạnh, cuối cùng đạt đến quy mô hiện tại. Thực lực của 4 đại nguyên soái không chênh lệch nhiều, vì thế giới này có điện báo, điện thoại, một khi có dị động, gián điệp của các đại soái khác sẽ lập tức báo tin. Bởi vậy, khi Lưu đại soái càn quét võ lâm quan Nam, vơ vét các loại võ công, ba đại nguyên soái khác biết được, cũng làm điều tương tự. Ban đầu có thể chưa biết bí mật võ công, nhưng càn quét nhiều, tự nhiên sẽ phát hiện. Hiện tại, 4 đại nguyên soái, dù là binh lực, vũ khí hay thực lực bản thân, đều tương đương, ngang tài ngang sức. Điều này giúp họ duy trì một thế cân bằng mong manh. Đương nhiên, ở vùng giáp ranh vẫn có những xung đột, ma sát nhỏ. Nhưng việc nội đấu vượt biên, rồi giao chiến vô tình giết chết con trai đối phương, lại hoàn toàn khác với ma sát thông thường. Nói đơn giản, hai con chó nhà người ta cắn nhau, cắn đến nhà ta, còn vô tình cắn chết con trai ta, chuyện này sao có thể bỏ qua. Con trai ta không chơi chọc ai, chỉ chơi trong nhà. Chuyện này nhất định phải có câu trả lời. La đại soái ở quan Tây, dù là thật lòng hay vì thể diện, đều phải đòi Lưu đại soái một câu trả lời thỏa đáng. Mà câu trả lời đơn giản nhất, dĩ nhiên là giao tất cả những người tham gia giao chiến ra, sau đó trịnh trọng xin lỗi. Nhưng đáng tiếc, Thích đội trưởng và mọi người đã được Tô Lăng gọi đi trốn. Lý Quân Sinh, sau khi phát hiện đã giết chết con trai La đại soái, liền bỏ trốn, bị giao ra chắc chắn sẽ chết. Hiện tại, bên cạnh Lưu đại soái có Tô Lăng, Lý Quân Sinh tự nhận vị trí trong lòng Lưu đại soái đã giảm, không còn không thể thay thế, nên vì mạng sống, bỏ trốn là lẽ thường tình. Cứ như vậy, chiến tranh cơ bản là không thể tránh khỏi. Còn Tô Lăng, hắn vẫn ở quan Nam thành, xử lý công việc ở đại soái phủ, không hề rời đi, chuyện này liên quan gì đến hắn? Đây chính là kế hoạch của Tô Lăng. Từ khi có được sát bất lưu hành, biết được thực lực của Lưu đại soái, ý nghĩ này đã dần thành hình. Còn việc chọn La đại soái ở quan Tây, lý do rất đơn giản, quê của Trần Hào thực sự ở vùng biên giới quan Tây và quan Nam, có thể khiến cho việc quen đường trở nên hợp lý hơn, dễ dàng dẫn dắt Thích đội trưởng và mọi người đi theo sắp đặt của hắn. Mà việc biết được động tĩnh của con trai La đại soái ở quan Tây cũng rất đơn giản. Sau 2 tháng trở thành phó quan của Lưu đại soái, gián điệp của ba đại nguyên soái khác ở quan Nam thành đã sớm truyền thông tin về hắn về. Tuy chưa đến mức khiến ba đại nguyên soái khác coi trọng, nhưng nhiều người trong ngành tình báo của ba đại nguyên soái biết đến hắn. Điều này giúp hắn có liên hệ với những người này, biết được thông tin về cuộc đời họ. Sau đó, trong những thông tin đó, hắn thấy được tin tức về con trai La đại soái ở quan Tây,
La Tân Thành, ở quê nhà Tây La Trấn. Tiếp theo là yên lặng chờ gió đến. Hoàn thành kế hoạch, Tô Lăng đứng dậy rời khỏi phòng, như thường lệ tiếp tục đến đại soái phủ xử lý công việc. Rất nhanh, gần như ngay trong ngày, Lưu đại soái cũng nhận được tin tức từ vùng giáp danh Quan Nam và Quan Tây, lập tức cho người tìm Tô Lăng đến. Vì sao ngươi lại phái người hộ tống Nhâm Nham rời khỏi Quan Nam? Khi gặp Tô Lăng, câu đầu tiên Lưu đại soái nói là chất vấn lạnh lùng. Nguyên nhân của chuyện này, nếu truy ngược về nguồn, vẫn là do Nhâm Nham muốn rời khỏi Quan Nam. Đương nhiên, khi chưa rõ là Tô Lăng yêu cầu Nhâm Nham rời đi và một tay chủ tính, dẫn dắt mọi chuyện, Lưu đại soái hiển nhiên không thể trách cứ Tô Lăng. Dù sao, bề ngoài, nguyên nhân chủ yếu vẫn là do Lý Quân Sinh phát điên. Tuy nhiên, việc hỏi han tượng trưng vẫn phải làm. Nghe Lưu đại soái chất vấn, Tô Lăng không kiêu ngạo, không tự ti trả lời, Nhâm Nham là nội gián thuộc hạ cài vào, sau sự kiện sát thủ, thân phận của hắn đã bị quân nhân ở Quan Nam thành đoán được. Nếu thuộc hạ bỏ mặc, khi những quân nhân kia xác nhận được thân phận của hắn, kết cục của hắn sẽ rất thảm, uy tín của thuộc hạ trong việc này cũng sẽ bị tổn hại, sau này đừng mong cài được ai nữa. Vì vậy, thuộc hạ mới tìm người đưa hắn và gia đình ra khỏi Quan Nam, nhưng ai ngờ, Lý phó quan lại vì tranh đấu với thuộc hạ mà phát điên như vậy, gây ra chuyện này. Ai? Nói đến đây, Tô Lăng lắc đầu thở dài. Hiện tại là thời đại có điện thoại, thông tin tiện lợi hơn cổ đại nhiều, hắn không thể giả vờ không biết gì về việc La đại soái ở Quan Tây muốn tấn công Quan Nam, như vậy quá giả tạo. Xem ra ngươi đã biết. Lưu đại soái nghe Tô Lăng trả lời, hai mắt hơi nheo lại, hỏi, La Dũng Võ gọi điện cho ta, bảo ta giao Lý phó quan và những binh lính giết con trai hắn ra, lại bồi thường 1 triệu đồng bạc, ngươi thấy thế nào? 1 triệu đồng bạc. Lúc trước khi Tô Lăng mới vào trò chơi, bị Lương Thiếu Tông treo thưởng 1000 đồng bạc đã là giá cao, sức mua tương đương với mấy trăm ngàn ở hiện thực. Mà 1 triệu đồng bạc, sức mua tương đương với mấy trăm triệu. Xử lý công việc ở đại soái phủ, Tô Lăng tổng kết, số tiền này gần bằng hơn nửa số thuế thu được trong 1 năm của toàn bộ Quan Nam. Nếu thật sự bồi thường, Lưu đại soái trong năm nay, việc bảo dưỡng quân đội, chi tiêu của đại soái phủ đều sẽ bị cắt giảm đáng kể. Tình hình này, trong năm tới, các phương diện của Quan Nam tỉnh sẽ không bằng Quan Tây tỉnh. Mặc dù Lưu đại soái có thể tăng thuế hoặc thu thuế sớm, chuyển áp lực lên dân chúng Quan Nam để giải quyết, nhiều lắm cũng chỉ gây ra chút oán thán, nhưng có quân đội và uy hiếp của Lưu đại soái trấn áp cũng không phải vấn đề lớn. Đồng thời, việc La đại soái ở Quan Tây đòi bồi thường 1 triệu cũng chỉ là bước đầu, con số này không phải là không có không gian mặc cả. Nhưng Lưu đại soái hiển nhiên không muốn chịu uất ức này. Khi hỏi Tô Lăng, trong đôi mắt nheo lại của gã, ánh hung quang tàn bạo lấp lóe. Tô Lăng nhìn sắc mặt mà nói, có thể đoán được tâm tính của Lưu đại soái. Chắc là trong 2 tháng này, cứ 10 ngày hắn lại nộp lên một môn võ công mới, khiến thực lực của Lưu đại soái vốn đang lâm vào bế tắc, lại được tăng lên, từ đó dẫn đến sự bành trướng bản thân. Mặc dù trước mắt hắn chỉ nộp 6, 7 môn võ công mới và Lưu đại soái chỉ mới luyện thành 3 môn võ công cảnh giới thứ nhất, nhiều nhất tăng cường 0.6 thuộc tính cơ thể, chưa đạt đến mức có thể kéo giãn khoảng cách với 3 đại nguyên soái khác. Tuy nhiên, những môn võ công này phần lớn là tăng cường lực lượng, mà lực lượng đại diện cho cơ bắp và khí huyết của cơ thể. Khí huyết mạnh, cơ thể bài tiết kích thích tố càng dồi dào, cảm xúc càng nồng đậm, dao động, rất dễ bị kích động, đây cũng là nguyên nhân chủ yếu khiến ánh mắt của Lưu đại soái thường xuyên lộ vẻ tàn bạo. Trong trạng thái dễ bị kích động, lại thấy được hy vọng tiếp tục tăng lên mang đến sự bành trướng bản thân, kết hợp cả hai, Lưu đại soái có biểu hiện như hiện tại cũng là bình thường. Tô Lăng tự nhiên vui mừng khi thấy điều này, thế là hắn đổ thêm dầu vào lửa, trả lời, Lý phó quan tranh đấu lâm vào cuồng loạn, cuối cùng gây ra họa này, giao hắn ra là không có vấn đề gì, tất cả vốn là do hắn gây ra, nhưng việc bồi thường thì có chút quá đáng. Đại soái, người ngồi trong nhà, họa từ trên trời rơi xuống, đối với chuyện này hoàn toàn không biết gì, nói cho cùng ngài cũng là người bị Lý phó quan hại nhiều nhất. La Dũng Võ kia mở miệng đòi 1 triệu đồng bạc, gần bằng hơn nửa năm thu thuế của Quan Nam, đơn giản là muốn cắt đứt mệnh mạch của Quan Nam, sao có thể dung túng hắn. Thêm dầu vào lửa xong, Tô Lăng lại chuyển giọng, tiếp tục, tuy nhiên, việc này hệ trọng, một khi đã đánh, muốn dừng lại không dễ, đại soái xin hãy cân nhắc kỹ. Nói hết những lời có lợi và bất lợi, Tô Lăng không nói thêm nữa. Lưu đại soái cũng rơi vào trầm tư. Một lát sau, gã mới nhìn Tô Lăng, nói, A Hào, ngươi nói không sai. Chuyện này một khi đã đánh thì không dễ dừng lại, nhưng ta Lưu Cường bao nhiêu năm lăn lộn, chưa bao giờ sợ đánh. La Dũng Võ kia muốn cắn một miếng thịt của ta, tuyệt đối không thể. Nhưng chuyện này đúng là chúng ta đối lý, chúng ta sẽ tiên lễ hậu binh, trước tiên bắt Lý Quân Sinh và đám lính kia lại, giao cho La Dũng Võ. Nếu họ La kia vẫn khăng khăng muốn cắn ta một miếng thịt, vậy thì không cần nói chuyện, đánh luôn. Nói đến câu cuối, mặt Lưu đại soái đã lộ vẻ hung ác. Tô Lăng nghe xong, nhìn vẻ mặt hung ác của Lưu đại soái, trong lòng cười thầm, gió đã đến. Hắn liền chủ động xin ra trận, xin đại soái giao việc này cho ta phụ trách. Ân. Lưu đại soái nghe Tô Lăng nói, bỗng cảm thấy kinh ngạc, ngươi chắc chứ? Lý Quân Sinh và đám lính kia không biết trốn đi đâu, không dễ tìm, tiểu tử ngươi đừng tự chuốc lấy khổ. La đại soái ở Quan Tây cho thời hạn 1 tháng, để Lưu đại soái giao người, bồi thường tiền. Tuy nhiên,
Lưu đại soái không thèm để ý, gã có thể giao người đã là không tệ, lại còn muốn định thời hạn cho gã. Từ trước đến nay chỉ có Lưu Cường gã định thời hạn cho người khác, không ai có thể định thời hạn cho gã. Đại soái yên tâm, Lý phó quan và đám lính kia chắc chắn không dám ở lại quan Tây, vì đó là địa bàn của La đại soái. Bọn chúng ở lại đó sớm muộn sẽ bị phát hiện, cho nên bọn chúng chỉ có thể trốn về Quan Nam. Tô Lăng cười phân tích, mà quê thuộc hạ lại ở vùng núi giáp danh Quan Nam và Quan Tây, nơi nào thích hợp ẩn nấp nhất thuộc hạ đều biết rõ, không ai thích hợp dẫn đội đi bắt bọn chúng hơn thuộc hạ. Có năng lực bản thân toàn chi, mọi cử động của Lý Quân Sinh và Thích Gia Sinh đều nằm trong đầu hắn. Thật sự không ai thích hợp dẫn đội hơn hắn. Tuy nhiên, hắn không có ý định thực sự đi bắt Lý Quân Sinh và mọi người. Ra vậy, Lưu đại soái nghe Tô Lăng nói, hai mắt nheo lại, trầm ngâm một lát, nói, "Được, đã vậy, chuyện này giao cho ngươi phụ trách, hy vọng ngươi không làm ta thất vọng." Nói đến đây, Lưu đại soái nhìn chằm chằm Tô Lăng. Đêm xuống, Tô Lăng dẫn một đội người đi trên mấy chiếc xe Jeep quân dụng màu xanh, hướng về vùng giáp danh Quan Nam và Quan Tây. Đồng thời, Lưu đại soái cũng đích thân gọi điện thoại đến vùng này, lấy Nam Lĩnh Thành, Quan Lĩnh Thành làm đầu, đích thân trao quyền cho Tô Lăng có quyền điều binh ở địa phương. Sau đó, khoảng trưa ngày thứ hai, Tô Lăng và mọi người lần lượt đến Nam Lĩnh Thành và Quan Lĩnh Thành, mỗi nơi điều động từ 100 đến 150 người, tổng cộng thành đội quân 600 người, bắt đầu lục soát vùng rừng núi sâu giáp danh Quan Nam và Quan Tây. Cũng trong lúc Quan Nam bắt đầu lục soát, bên Quan Tây, tổ chức tình báo bỗng nhiên nhận được hàng loạt điện báo và thư mật báo. Những điện báo và thư này đều thông qua phương thức tình báo chuyên môn, nội dung rất đơn giản, là vị trí đại khái của những kẻ đã giết chết con trai đại soái. Sau khi nhận được tin, ngành tình báo của La đại soái lập tức thảo luận. Những tin này đều từ nhân viên tình báo chuyên môn của chúng ta, thông qua ám hiệu của bộ môn, độ tin cậy không có vấn đề. Vấn đề bây giờ là chúng ta nên xử lý thế nào? Đại soái vì con trai chết mà rất phẫn nộ, muốn Lưu Cường giao hung thủ và bồi thường 1 triệu đồng bạc, nếu chúng ta bắt được hung thủ trước, vừa làm rõ sự kém cỏi của người bên Lưu Cường, lại có thể lấy đó làm lý do đòi thêm bồi thường, đại soái chắc chắn sẽ rất cao hứng. Nhưng như vậy có thể chọc giận Lưu Cường, khiến hắn thẹn quá hóa giận, phát động chiến tranh không? Hắn đuối lý, lấy đâu ra mặt mà phát động chiến tranh? Huống chi, muốn đánh, Quan Tây chúng ta sợ hắn sao? Ta thấy, vẫn nên báo cáo những tin này lên đại soái, để hắn quyết định là tốt nhất. Ta đồng ý. Đúng, ta cũng ủng hộ, vẫn nên để đại soái tự mình quyết định. Sau một phen thảo luận, cuối cùng ngành tình báo nhất trí quyết định báo cáo tin này lên La đại soái. La đại soái ở Quan Tây tỉnh, sau khi biết tin, liền hạ lệnh bí mật tổ chức một đội quân 1.200 người, từ vùng núi sâu Quan Tây, xâm nhập vùng núi sâu Quan Nam, hướng đến địa chỉ trong tin tình báo. 2 ngày sau, 1.200 người này đến được địa chỉ, tìm thấy Lý Quân Sinh và đội ngũ đang ẩn náu. Nhưng cùng lúc, 1.200 người này cũng gặp đội quân của Tô Lăng, sau mấy ngày tìm kiếm trong núi, cuối cùng cũng tìm ra Lý Quân Sinh. Hai bên đột nhiên gặp nhau, có thể nói là bất ngờ. Dù bên Quan Tây đông người hơn, nhưng không ai dám hành động thiếu suy nghĩ. Nhưng ngay khi hai bên đang giằng co, đột nhiên, đoàng, một tiếng súng vang lên, không biết từ phía nào. Tiếng súng đó, trong nháy mắt, như ngòi nổ. Trong phản ứng căng thẳng, 1 giây sau, ở vùng núi sâu giáp danh Quan Nam và Quan Tây, tiếng súng nổ lớn. Đoàng, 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 đoàng. Tiếng súng liên tục vang lên. Trong rừng, binh lính hai bên ẩn nấp sau các vật che chắn, thỉnh thoảng lại bắn về phía có tiếng súng. Cứ cách một khoảng thời gian, lại có người trúng đạn, phát ra tiếng kêu đau đớn hoặc tiếng rên rỉ. Phía sau một tảng đá lớn, Tô Lăng, mặc quân phục màu lam, lui về đây, cúi người dựa vào tảng đá, quan sát xung quanh, xác nhận không có ai, hắn giơ tay lên, một chiếc áo chống đạn màu đen xuất hiện trong tay. Người chơi Tô Lăng sử dụng thẻ vũ khí áo chống đạn. Vừa cởi áo khoác quân phục màu lam, thay bằng áo chống đạn, Tô Lăng vừa nheo mắt nhìn xung quanh, lẩm bẩm, 1.200 người cộng 600 người, đủ để hoàn thành tàn sát ngàn quân. Tô Lăng chủ động xin Lưu đại soái cho đi bắt Lý Quân Sinh, mục đích chính là để hoàn thành cảnh giới thứ nhất của sát bất lưu hành. Mặt khác, hắn đã bày mưu, gây ra mâu thuẫn xung đột giữa Quan Nam và Quan Tây, sao có thể ngồi yên để hai bên giải quyết mâu thuẫn? Hắn không chỉ không ngồi yên, mà còn phải thêm dầu vào lửa. Vì thế, hắn dùng phương thức liên lạc chuyên môn của ngành tình báo Quan Tây, chủ động tiết lộ vị trí của Lý Quân Sinh và mọi người. Sau đó, hắn dẫn quân Quan Nam giả vờ lục soát núi, tính toán thời gian di chuyển của quân Quan Tây, rồi đến tạo ra một cuộc gặp gỡ bất ngờ. Mà tiếng súng không đúng lúc kia, dĩ nhiên cũng là do hắn sắp đặt. Hiện tại, hai bên đã khai chiến, chỉ cần cả hai bên đều thương vong thảm trọng, thì mâu thuẫn giữa Quan Tây và Quan Nam chắc chắn sẽ không thể hóa giải. Đừng trách ta, muốn trách thì chỉ có thể trách các ngươi theo nhầm người. Mặc xong áo chống đạn, khoác áo quân phục màu lam ra ngoài, Tô Lăng nhanh chóng xem xét thông tin về cuộc đời của những người ở đây, xác định vị trí ẩn nấp, sau đó kết hợp với địa hình, từ từ phác thảo ra một bản kế hoạch địa hình và vị trí. Là một người chơi, trong mắt hắn, hai bên ở đây chỉ là kinh nghiệm để hoàn thành tàn sát ngàn quân mà thôi. Và lại, binh lính của các quân phiệt này, ngày thường ức hiếp dân lành, làm mưa làm gió không phải 1-2 ngày.
Dùng những người này để hoàn thành điều kiện đặc biệt tàn sát ngàn quân, Tô Lăng không có bất kỳ gánh nặng tâm lý nào. Rất nhanh, trong đầu hắn đã hoàn thành bản kế hoạch địa hình và vị trí. Ngay sau đó, hắn rút súng ngắn bên hông, thuần thục lên đạn, chờ đợi một lát, khi một người ở phía đối diện, sau một cây đại thụ, nhô nửa người ra chuẩn bị nổ súng, hắn liền nhắm đúng thời cơ, nổ súng. Đoàng, tiếng súng vang lên, lẫn vào tiếng súng liên tiếp xung quanh, không hề nổi bật. Nhưng theo tiếng súng này, người ở phía đối diện nhô nửa người ra, đầu đột nhiên ngửa ra sau, rồi ngã xuống đất, vẻ mặt kinh ngạc. Sau đó, Tô Lăng lại bắt chước, ẩn mình sau tảng đá, mỗi khi có người đối diện ló đầu ra, liền chớp thời cơ, nổ súng. Mỗi phát súng đều chuẩn xác nhắm vào yếu điểm trên đầu, một phát đoạt mạng. Hơn 2 tháng ở Đại Soái phủ, Tô Lăng không chỉ càn quét các võ quán, môn phái ở Quan Nam, mà còn tranh thủ thời gian ban ngày để làm quen với súng ống. Khi sử dụng thẻ nhân vật sát thủ chi vương, hắn nhận được kỹ năng tri thức liên quan đến sát thủ chi vương, trong đó bao gồm tri thức súng ống cấp đại sư và thương pháp cấp đại sư. Thương pháp cấp đại sư là kỹ năng ký ức cơ bắp, hắn không thể khống chế, nhưng tri thức súng ống cấp đại sư thì hắn hoàn toàn kế thừa. Tuy thời đại này súng ống mới bắt đầu, nhưng với tri thức súng ống cấp đại sư, hắn hiểu rõ chúng không chút khó khăn. Mặt khác, sau khi thuật cận chiến cấp đại sư hình thành ký ức cơ bắp, khả năng khống chế cơ thể của hắn đạt đến mức cực kỳ tinh chuẩn, nên hắn đã tận dụng thân phận ở Đại Soái phủ, nhiều lần làm quen với súng ống, sau hơn 2 tháng, cuối cùng cũng kích hoạt được kỹ năng thương pháp cấp đại sư. Giờ đây, hắn dựa vào thương pháp cấp đại sư, liên tục bắn hạ quân địch. Ban đầu không ai chú ý, nhưng khi nhiều người ngã xuống, những người đang giao chiến ở khu vực này bỗng giật mình, phát hiện điều bất thường, không dám tùy tiện ló đầu ra nữa. Lúc này, Tô Lăng đã di chuyển khỏi khu vực tảng đá lớn. Đoàng, lại một tiếng súng. Một binh lính Quan Nam bị bắn nổ đầu, ngã xuống đất. Sau khi binh lính Quan Nam này ngã xuống, Tô Lăng từ gần đó hạ thấp người, đến đây, bỏ khẩu súng hết đạn, nhặt khẩu súng của đối phương rơi trên đất, lấy đạn trên người đối phương, rồi ẩn nấp ở đây, tiếp tục thu hoạch. Đoàng, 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 đoàng. Sau mỗi tiếng súng, hắn lại thu hoạch, đến khi nơi này cũng giống như trước, không ai dám ló đầu, Tô Lăng lại chuyển đến địa điểm tiếp theo. Cứ như vậy, Tô Lăng liên tục di chuyển, bắn hạ quân địch. Trong số địch nhân này, có binh lính Quan Tây, cũng có Quan Nam. Tuy nhiên, vì Quan Nam ít người hơn, nên số binh lính bên này hắn giết ít hơn nhiều so với Quan Tây, đồng thời, vì ở trong trận doanh này, khi bắn hạ binh lính bên này, hắn đều chú ý không để những binh lính khác phát hiện. Thời gian trôi qua, binh lính lần lượt ngã xuống, thương vong dần tăng, hai bên đều giết đến đỏ mắt. Thêm vào đó, với tư cách tổng chỉ huy của Quan Nam, Tô Lăng không hề ra lệnh rút lui, Quan Tây cũng không dám rút, vì sợ bị Quan Nam truy kích. Thế là, hai bên, từ khi chạm trán vào buổi trưa, đánh đến tận chiều, mấy tiếng đồng hồ không ngừng. Trong thời gian này, số người Tô Lăng tàn sát cũng dần tiến đến con số hàng ngàn. Hoàng hôn buông xuống, mặt trời lặn dần. Ánh tà dương trải dài, nhuộm đỏ khu rừng, tạo nên những vầng sáng bất quy tắc. Trong rừng sâu, tiếng súng dần tắt, sau mấy tiếng giao chiến, đạn dược của hai bên cuối cùng cũng hết. Hai bên thấy đối phương không nổ súng nữa, đều hiểu chuyện gì xảy ra. Tất cả mọi người đều thầm thở phào. Hết đạn, lần này chắc có thể rút lui rồi. Dù trước đó hai bên đã giết đến đỏ mắt, nhưng sau mấy tiếng tập trung cao độ và giao chiến liên tục, cả hai bên, dù là thể xác hay tinh thần, đều mệt mỏi, đã bình tĩnh lại, không muốn tiếp tục chiến đấu nữa. Nhưng đúng lúc này, lũ khốn Quan Tây dám xâm nhập Quan Nam, còn giết gần 300 huynh đệ của ta. Ta thể không đội trời chung với các ngươi, hôm nay không các ngươi chết thì ta vong. Một tiếng gào thét phẫn nộ vang vọng núi rừng. Tổng chỉ huy Quan Nam Trần Hào nhảy lên một tảng đá lớn, mắt đỏ ngầu, hét lớn, tất cả huynh đệ xông lên. Không có đạn, dùng dao, dùng nắm đấm cũng phải giết chết lũ chó này. Nói xong, hắn cầm 2 con dao găm, dẫn đầu xông về phía rừng cây nơi quân Quan Tây ẩn nấp. Tô Lăng, khi chỉ còn thiếu chút ít là đạt được tàn sát ngàn quân, làm sao có thể dễ dàng để những người ở đây chạy thoát. Quân lính Quan Nam thấy vậy, trong lòng tuyệt vọng, sao lại thế này, đánh đến mức này rồi còn không rút lui, có cần thiết phải vậy không? Thế nhưng, tổng chỉ huy Trần Hào đã dẫn đầu xung phong, là binh lính, họ không thể không theo. Thấy Quan Nam chỉ còn khoảng 300 người mà vẫn dám tấn công, quân Quan Tây cũng nổi giận. Bên họ đã chết gần 600 người, tổn thất một nửa. 1.200 người đối đầu 600 người, số người chết lại gấp đôi đối phương. Điều này đã là mất mặt, vậy mà đối phương còn thấy nhục nhã, thật là khinh người quá đáng. Các huynh đệ, xông lên, đã đến nước này, làm cho ra trò, tiêu diệt hết bọn chúng. Quan chỉ huy Quan Tây nghiến răng, hạ lệnh tấn công. Trong khoảnh khắc, khu rừng sâu vốn yên tĩnh, lại vang lên tiếng la hét vang trời. Hơn 600 người và hơn 300 người, riêng biệt xông lên, dùng vũ khí lạnh hoặc tay không, giao chiến. Lúc này, giá trị võ lực cá nhân trở nên quan trọng. Lực lượng và nhanh nhẹn của Tô Lăng đều vượt qua 4, thể lực cũng vượt qua 3, trí lực tuy vẫn là ngày mùng 1 tháng 5, nhưng cũng vượt xa người thường một. Thêm vào đó, hắn còn có thuật cận chiến cấp đại sư, hoàn cảnh xung quanh lại có vô số cây cối và tảng đá lớn nhỏ, rất thích hợp để ngăn cách đám đông.
Những điều kiện này kết hợp lại, Tô Lăng dẫn đầu tấn công, không khác gì hổ vào bầy dê. Phập, âm thanh lợi khí đâm vào thịt vang lên. Binh lính quan Tây đầu tiên giao thủ với Tô Lăng, trong nháy mắt bị hắn đoạt mạng, hai tay giao găm, một tay chặn trường đao của đối phương, tay kia nhanh chóng cứa qua cổ. Toàn bộ quá trình, liền mạch, nhìn bên ngoài, hai bên chỉ lướt qua nhau, sau đó Tô Lăng không dừng lại, không quay đầu, xông về phía binh lính quan Tây tiếp theo, chỉ để lại một thi thể ngã xuống, máu phun. Một giây sau, lại là tiếng phập, lần này một binh lính quan Tây khác cũng bị Tô Lăng hạ sát. Cứ như vậy, Tô Lăng di chuyển linh hoạt trong rừng, phàm ai giao thủ đều không đỡ nổi một hiệp. Chỉ trong chốc lát, Tô Lăng đã giết gần 10 người. Quan chỉ huy và binh lính quan Tây nhanh chóng phát hiện tình hình, dù sao Tô Lăng cũng dẫn đầu tấn công, có thể nói là không ai ngăn cản, liên tục hạ sát gần 10 người. Lúc này, quan chỉ huy hét lớn, tất cả cùng vây giết hắn. Theo lệnh gã, binh lính quan Tây từ các nơi ẩn nấp xông ra, vây giết Tô Lăng. Nhưng với thuật cận chiến cấp đại sư, Tô Lăng đã sớm tính toán tỉ mỉ không gian xung quanh. Lợi dụng cây cối và tảng đá, Tô Lăng vô cùng khéo léo tránh né những đợt vây giết của binh lính quan Tây, đồng thời hai tay dao găm múa lượn, liên tục cắt đứt cổ họng, cổ, động mạch, gân tay chân của từng binh lính quan Tây. Nhìn lướt qua, động tác của Tô Lăng uyển chuyển, linh hoạt như đang múa, lại mang đến cảm giác đẹp mắt. Các binh lính quan Nam còn lại, vốn đã mệt mỏi rã rời, đối mặt với áp lực số lượng 600 người, không khỏi sinh lòng tuyệt vọng, nhưng khi thấy sự cường hãn của Tô Lăng, sĩ khí liền được nâng cao. Hay lắm, Trần phó quan uy vũ, giết, giết chết lũ rác rưởi này. Sau những tiếng la hét, sĩ khí được nâng cao, các binh lính quan Nam lập tức nhiệt tình hẳn lên. Ngược lại, bên quan Tây, sự cường đại của Tô Lăng khiến họ khiếp sợ. Binh lính lần lượt ngã xuống, nhưng đến một sợi lông cũng không chạm được vào hắn. Đối phương lợi dụng địa hình, liên tục di chuyển, du tẩu săn giết, mỗi binh lính xông lên đều bị hạ sát trong nháy mắt, không chút dây dưa. Thậm chí, ngay cả những cao thủ trong quân đội đã từng luyện võ, thân thủ rất lợi hại đối với người thường, cũng chung số phận, bị hạ sát trong nháy mắt, điều này khiến binh lính quan Tây khiếp đảm. Mà khi Tô Lăng du tẩu săn giết, thi thể binh lính quan Tây ngã xuống ngày càng nhiều, đồng thời không hề có dấu hiệu mệt mỏi, binh lính quan Tây từ khiếp sợ dần lâm vào tuyệt vọng. Trời ạ, đây còn là người sao? Sao không thấy hắn mệt mỏi? Lý Kiệt, những cao thủ đó cũng không phải đối thủ của hắn, vậy phải làm sao? Hít, Vương trưởng quan cũng bị hắn giết, chạy mau. Sau khi quan chỉ huy bên quan Tây cũng bị Tô Lăng hạ sát, binh lính quan Tây cuối cùng không chịu nổi, bắt đầu hoảng loạn bỏ chạy. Lúc này, số lượng hơn 600 người ban đầu của quan Tây đã chết hơn 200, chỉ còn khoảng 300. Trong đó, cơ bản 9 phần đều là do Tô Lăng giết. Quan chỉ huy của đối phương đã đền tội, lũ phế vật quan Tây cũng đã tan tác, các huynh đệ theo ta truy sát đến cùng. Khi thấy binh lính quan Tây tan tác bỏ chạy, Tô Lăng vung tay hô lớn, tiếp tục truy đuổi. Binh lính quan Nam, sĩ khí dâng cao, cũng truy sát theo. Cuối cùng, sau khi truy sát thêm khoảng 100 binh lính quan Tây tan tác, Tô Lăng mới dừng lại. Được rồi, dừng lại, phía trước gần đến khu vực quan Tây, cẩn thận có mai phục. Tô Lăng ra lệnh cho binh lính quan Nam dừng lại, nói, giữ sức, quay về cứu chữa các huynh đệ bị thương. Thương vong, có vong thì có thương. Sau khi hai bên hết đạn, giao chiến cận chiến, mặc dù có Tô Lăng đại triển thần uy, chỉ khiến binh lính quan Nam hy sinh 30, 40 người, nhưng giao chiến cận chiến, trừ khi có kỹ nghệ cao siêu, như thuật cận chiến cấp đại sư của Tô Lăng, không thì ít nhiều vẫn sẽ bị thương. Bởi vậy, ngoại trừ Tô Lăng, hầu như tất cả mọi người đều bị thương, nhẹ hay nặng. Mà với màn đại triển thần uy vừa rồi, dĩ nhiên không ai có ý kiến gì với mệnh lệnh của Tô Lăng, thậm chí còn cảm kích hắn, dù sao mệnh lệnh của Tô Lăng là vì sự an nguy của họ. Thế là, quan Nam không tiếp tục truy đuổi, bắt đầu xử lý vết thương. Khi binh lính quan Nam xử lý vết thương, Tô Lăng đứng trên một tảng đá lớn, ngắm nhìn phương xa. Binh lính quan Nam thấy thế, trong lòng càng thêm hảo cảm. Trần phó quan không chỉ lo lắng cho sự an nguy của chúng ta, không ép chúng ta truy địch, mà khi chúng ta xử lý vết thương còn chủ động đứng gác, có trưởng quan như vậy thật tốt. Đúng vậy, dù Trần trưởng quan có thể là lần đầu tiên chỉ huy tác chiến, kinh nghiệm không đủ, dẫn đến trận đánh mệt mỏi như vậy, nhưng dù là khi giao chiến cận chiến dẫn đầu xung phong, hay hiện tại quan tâm đến chúng ta, thật khiến người ta không nói nên lời. Các ngươi sai rồi, Trần trưởng quan chắc là không ngờ thể năng của chúng ta kém như vậy thôi. Các ngươi không thấy vừa rồi trưởng quan giao chiến cận chiến, liên tục chém giết lâu như vậy mà không mệt sao? Chắc là không cẩn thận quên mất, lấy mình suy người, cho rằng thể năng của chúng ta cũng cường đại như trưởng quan, nên mới không kịp thời rút lui. Hít, chắc là vậy, người ta khi chuyên chú sẽ quên mình, vô thức lấy mình suy người là không tránh khỏi. Chúng ta 600 người, đối phương 1200 người, bây giờ số người còn lại của đối phương cũng không khác chúng ta nhiều, lần đầu tiên chỉ huy tác chiến mà có thể đánh được như vậy đã là thiên tài. Đổi lại các ngươi chỉ huy, chắc là đã bị tiêu diệt hết rồi. Đúng, đúng vậy. Trong khi binh lính quan Nam còn lại vừa xử lý vết thương, vừa thảo luận về trận đánh này và Tô Lăng, bản thân Tô Lăng thì đứng trên tảng đá lớn, đón gió núi, vừa xem tin tức trò chơi cập nhật, vừa cảm nhận sự tăng trưởng thuộc tính cơ thể. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đột phá sát bất lưu hành cảnh giới thứ nhất,
lực lượng cộng 1, nhanh nhẹn cộng 1, thể lực cộng 1. Khép hờ mắt, say sưa cảm nhận hiệu quả cường thân bậc nhất, ba loại thuộc tính cơ thể đều tăng cường 1, Tô Lăng lẩm bẩm, lực lượng và nhanh nhẹn đều đột phá 5, tiếp theo là cảnh giới thứ hai. Đêm hôm đó, tin tức về trận giao chiến bất ngờ này được binh lính còn lại của Quan Nam và Quan Tây mang về, báo cáo cho đại soái của mình. La đại soái ở Quan Tây và Lưu đại soái ở Quan Nam, sau khi biết chuyện, đều vô cùng tức giận. Đêm khuya hôm đó, hai đại nguyên soái này đã nói chuyện điện thoại. La Dũng Võ, ngươi có ý gì? Lặng lẽ phái người vượt biên sang đây, còn giết nhiều lính của ta như vậy, kiếm chuyện phải không? Chẳng phải người của ngươi vượt biên trước sao? Ta chỉ phái người đi bắt hung thủ giết con trai ta thôi, ngươi thì hay rồi, phái người ngăn cản, còn giết nhiều lính của ta như vậy, gần 1000 người. Lưu Cường, ngươi làm sao dám? Ta nói cho ngươi biết, chuyện này, ngươi không thêm 200.000 đồng bạc thì đừng hòng yên. Ta thêm cái con khỉ, đó là đội quân ta phái đi bắt người giao cho ngươi. Chết tiệt, ngươi tự mình nói thời hạn 1 tháng, kết quả lại lén lút đến địa bàn của ta, giở trò với ta phải không? Được, ngươi chờ đó. Con trai ta chết, ta không thể phái người đi bắt người sao? Còn nữa, rõ ràng là người của ta chết nhiều hơn, ngươi lại ủy khuất, chết tiệt, ngươi muốn lấy cớ này để quỵt nợ phải không? Ta nói cho ngươi biết, không có cửa, bồi thường thiếu 1 xu, ta tuyệt đối không để ngươi yên. Ngươi giết một đứa con trai của ta sẽ khiến ngươi chết 2 đứa con trai, xem ai chết trước. Được, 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 La Dũng Võ, ngươi giỏi lắm. Đã vậy, không có gì để nói, muốn đánh thì đánh. Đánh thì đánh, ta sợ ngươi sao? Cúp máy. Sau cuộc điện thoại này, Quan Nam và Quan Tây chính thức tuyên chiến. Tuy nhiên, dù hai tỉnh đã tuyên chiến, nhưng chưa phát sinh chiến tranh quy mô lớn ngay lập tức. Bởi vì, binh lực của Lưu đại soái và La đại soái phần lớn đều phân bố ở các thành thị khác trong tỉnh để đóng quân. Binh lực có thể điều động ngay lập tức không đủ vạn người, mà mạo muội điều động binh lực toàn tỉnh, tất yếu sẽ gây ra sóng gió lớn. Hai bên tuy tuyên chiến, nhưng còn lâu mới đến mức ngươi chết ta sống, bởi vậy, cả La đại soái và Lưu đại soái đều không điều động binh lực ở các thành thị khác, chỉ tập hợp binh lực có thể sử dụng bên cạnh. Lưu đại soái ở Quan Nam chỉ tập hợp 6.000 trong số 8.000 binh lính đóng quân ở Quan Nam thành. Còn La đại soái ở Quan Tây cũng chỉ tập hợp 5.000 binh lính ở thành thị của mình. Sau đó, quân đội hai bên hùng hổ, trang bị đầy đủ, hướng về vùng giáp ranh Quan Nam và Quan Tây. Đồng thời, Tô Lăng đang ở vùng giáp ranh Quan Nam và Quan Tây, cùng những binh lính bị thương đóng quân ở quân doanh địa phương, cũng nhận được điện thoại của Lưu đại soái. A Hào, lần này ngươi làm rất tốt, mang theo 600 người, chỉ hy sinh một nửa mà tiêu diệt gần 1000 người của La Dũng Võ. Lần đầu tiên chỉ huy tác chiến mà có chiến tích như vậy là đủ để kiêu ngạo. Lưu đại soái uyển chuyển nói trong điện thoại, tuy nhiên, lần này quy mô giao chiến không thể so với trận đánh nhỏ của ngươi, là chiến tranh vạn người thực sự. Ngươi tuy không bị thương trong trận giao chiến bất ngờ, nhưng trên chiến trường đạn pháo vô tình, vẫn nên về Quan Nam, tiếp tục giúp ta vơ vét võ công, chuyện đánh trận cứ giao cho lão Chu. Tô Lăng và Lý phó quan, những phó quan trong phủ đại soái đều là giúp Lưu đại soái xử lý công việc hàng ngày, còn sĩ quan chỉ huy tác chiến thực sự đều ở trong quân doanh. Lưu đại soái hiển nhiên không cho rằng Tô Lăng có thể sống sót trong chiến tranh thực sự, dù sao thuật nghiệp hữu chuyên công. Tô Lăng tuy có đảm lược, có thủ đoạn, nhưng đó là đối phó với những quân nhân ở Quan Nam thành, còn trên chiến trường thực sự, những thủ đoạn này không có tác dụng. Mà đối với Tô Lăng, người có thể moi ra những môn võ công ẩn giấu từ những võ giả ở Quan Nam, Lưu đại soái vẫn rất trân trọng. Nhưng khi chiến tranh vạn người sắp xảy ra, đạt được điều kiện vạn quân, Tô Lăng làm sao có thể ngoan ngoãn nghe lời Lưu đại soái về Quan Nam thành để giúp đối phương vơ vét võ công. Chỉ thấy sau khi Lưu đại soái nói xong, Tô Lăng liền nghĩa chính ngôn từ nói, đại soái, ngài đánh giá quá thấp Trần Hào này. Quan Nam và Quan Tây đại chiến, tình thế căng thẳng, lúc này sao có thể tham sống sợ chết ở hậu phương. Sinh ra là nam nhi, không cầu trường sinh bất tử, chỉ cầu chết có ý nghĩa. Đại soái, thuộc hạ phải ở lại đây, cùng các huynh đệ kề vai chiến đấu. Nghe Tô Lăng nói, Lưu đại soái không khỏi trầm mặc. Gã đã nói uyển chuyển như vậy, và lại gia hỏa này nói lớn tiếng như vậy, để binh lính xung quanh đều nghe thấy, gã còn khuyên thế nào? Lắc đầu, Lưu đại soái nói, được thôi, vậy ngươi ở bên đó cẩn thận. Lời hay khó khuyên kẻ muốn chết. Dù quý tài, nhưng đối phương đã khăng khăng ở lại, với thân phận của gã, dĩ nhiên sẽ không hạ mình cưỡng cầu. Sau đó, hai bên kết thúc cuộc trò chuyện. Ban đêm, trong quân doanh đóng quân bên ngoài Nam Lĩnh thành, 3.000 binh lính Quan Nam trú đóng ở đây, đều hoặc khẩn trương, hoặc bất an, hoặc thờ ơ, chờ đợi quân đội từ Quan Nam thành đến. Từ khi 4 đại nguyên soái xuất hiện, chiếm lĩnh Quan Nam, Quan Tây, Quan Bắc, Quan Đông, vùng đất này đã yên bình hơn 10 năm không có chiến tranh. Bây giờ, chiến tranh lại đến, nhiều người không ngủ được, nửa đêm vẫn còn tỉnh táo. Tô Lăng cũng là một trong số đó. Chỉ là, hắn không phải không ngủ được, mà là không cần ngủ. Chậm rãi bước đi trong quân doanh, đắm mình trong ánh trăng mờ ảo, Tô Lăng bỗng dừng lại, lẩm bẩm, thời gian không còn nhiều, chắc là sắp đến rồi. Quan Bắc tỉnh, Hắc Long thành. Gió tuyết đầy trời, bay là tả. Trong thời tiết giá rét, phương Bắc đã có tuyết lớn. Trên đường phố rộng lớn,
đầy dấu chân và vết bánh xe lẫn lộn, tạo thành những vệt bùn đen, còn hai bên, trên mái nhà và góc tường, tuyết trắng phủ dày vài thước. Gió lạnh thổi qua, trên đường ít người qua lại. Dù có bóng người, cũng đều mặc áo khoác dày cộp. Tuy nhiên, trong thời tiết này, trong một tòa trạch viện lớn ngoài trời, lại có mấy chục đại hán cường tráng, không mặc áo, tắm mình trong gió tuyết, vui vẻ trò chuyện, uống rượu, phảng phất không hề cảm thấy lạnh. Một thanh niên mặc áo khoác dày của người đưa thư, mang theo một túi thư, run rẩy, liên tục xoa tay, đi đến trước cổng sân, gõ cửa. Cộc cộc cộc. Tiếng vòng cửa kim loại gõ vào cửa chính, trong trẻo, dễ nghe, dù là gió tuyết cũng không át được. Rất nhanh, mấy đại hán cởi trần liền đi ra, mở cửa. Sau đó, họ thấy người đưa thư, nhíu mày, chuyện gì? Người đưa thư trẻ tuổi, ngưỡng mộ nhìn mấy đại hán cởi trần, không sợ lạnh, run rẩy nói, có thư của Thiên Địa môn. Nói xong, lại run rẩy lấy ra một phong thư đông cứng từ trong túi, đưa cho mấy đại hán, rồi run rẩy nói, từ phương Nam gửi đến. Ân, thư, từ phương Nam gửi đến. Mấy đại hán Thiên Địa môn nhíu mày, nhận lấy phong thư đông cứng. Ta đi trước đây. Người đưa thư trẻ tuổi run rẩy nói, rồi xoay người rời đi. Mấy đại hán không ngăn cản, mà nhìn phong thư đông cứng. Chỉ thấy, trên phong thư, chính giữa viết, Lý Cẩm Sơn thân mến. Bên cạnh 5 chữ này, có 3 chữ ký, Lương Thiếu Tông. Lý Cẩm Sơn, Lương Thiếu Tông, hai cái tên này nghe quen quen. Nhìn hai cái tên này, một đại hán nghi hoặc lẩm bẩm. Một đại hán khác liền liếc mắt, đồ ngốc, Lý Cẩm Sơn là tên sư phụ. Điều này cũng không biết, uổng cho ngươi là đệ tử Thiên Địa môn, còn Lương Thiếu Tông này. Nói đến đây, hắn cũng nhăn mày, lẩm bẩm, hình như đã nghe ở đâu rồi. Nghĩ đi nghĩ lại, hắn bỗng trợn mắt, sau đó vỗ tay, nói, ta nói sao lại quen như vậy. Lương Thiếu Tông này không phải là đứa con trai của Đại Cừu gia mà sư phụ luôn nhớ mãi sao? Cha con lũ cẩu tặc đã đánh cắp thiên quyển của Thiên Địa môn nó. Vãi, ngươi nói vậy ta cũng nhớ ra, cha con lũ cẩu tặc này lại còn dám viết thư cho sư phụ. Những người khác nghe đại hán này nói, cũng nhao nhao nhớ ra, mở to mắt. Cha con lũ cẩu tặc này đúng là đang khiêu khích. Làm sao bây giờ? Còn làm sao nữa, mau đưa cho sư phụ xem. Nhỡ có bẫy thì sao? Đồ ngốc, một phong thư thì có bẫy gì, chẳng lẽ bên trong có bom à? Nhỡ là người khác giả mạo viết thì sao? Ngươi ngốc à, không nghe người đưa thư nói thư này từ phương Nam gửi đến sao? Và lại đã nhiều năm như vậy, ngoài chúng ta ra thì còn ai biết đến cha con Cừu gia này của sư phụ. Hơn nữa, dù là người khác giả mạo, cho sư phụ xem cũng không mất mát gì, nhưng nhỡ là thật thì sao? Nhanh đừng nói nhảm nữa. Nói xong, đám đại hán này liền vội vàng mang phong thư đến cho Lý Cẩm Sơn, môn chủ đương nhiệm của Thiên Địa môn. Lý Cẩm Sơn bây giờ đã 69 tuổi, nhưng vẻ ngoài không giống một ông lão, vì lão cũng giống như các đệ tử Thiên Địa môn khác, cởi trần, trong gió tuyết này vẫn sinh hoạt bình thường. Đồng thời, dù tóc và râu của lão đã bạc trắng, nhưng vóc dáng không hề còng xuống như người già, vẫn cao lớn, uy mãnh, cơ bắp cuồn cuộn như đá, vô cùng dữ dội. Khi mấy đại hán chạy đến hậu viện của trạch viện lớn, Lý Cẩm Sơn đang ngồi trên một chiếc ghế dài, một chân dẫm lên cạnh ghế, ăn lẩu ngoài trời. Thấy mấy đệ tử hớt hải chạy đến, lão nhướng mày, chuyện gì? Sư phụ, có một phong thư từ phương Nam gửi đến, ký tên hình như là con trai của Cừu gia ngài, Lương Thiếu Tông. Ân. Lý Cẩm Sơn không đổi sắc, ồ một tiếng, sau đó nheo mắt nói, đưa đây. Đệ tử cầm thư liền cung kính đưa phong thư cho Lý Cẩm Sơn. Lý Cẩm Sơn nhận lấy, ung dung xé phong thư, lấy thư ra, xem. Con trai yêu quý, Lương Thiếu Tông và cha hắn đã chết, ta là cha ngươi, Trần Hào, đăng Thiên Lâm thần công ở chỗ ta, muốn không, muốn thì gọi cha. Thiên Địa môn đương nhiệm môn chủ Lý Cẩm Sơn gửi lời hỏi thăm thân thiết đến ký chủ và người nhà ký chủ, đồng thời quyết định đích thân đến Quan Nam tỉnh để tâm sự, trò chuyện về lý tưởng với ký chủ. Ký chủ và Lý Cẩm Sơn đã có liên hệ, thông tin về cuộc đời của Lý Cẩm Sơn tự động sao chép, đã hoàn tất. Buổi trưa, trong quân doanh đóng quân bên ngoài Nam Lĩnh thành, Tô Lăng đang cùng các binh lính Quan Nam ăn đồ ăn quân doanh, trong đầu bỗng xuất hiện thông tin phản hồi từ năng lực bản thân toàn chi. Khi thấy đoạn thông tin này, Tô Lăng xác nhận, bức thư hắn viết hơn 2 tháng trước, sau khi giết Lương Thiếu Tông không lâu, lấy danh nghĩa Lương Thiếu Tông và gửi đến Quan Bắc, Lý Cẩm Sơn, môn chủ Thiên Địa môn, chắc chắn đã nhận được. Từ thông tin về cuộc đời của Lương Thiếu Tông, Tô Lăng nhận thấy đối phương rất tôn sùng thiên quyển và địa quyển của Thiên Địa môn. Đồng thời cha hắn cũng thường xuyên nói về việc thiên quyển và địa quyển hợp nhất mới có thể phát huy hết uy lực của võ công Thiên Địa môn. Do đó, Tô Lăng trong lòng cũng nảy sinh hứng thú với địa quyển mà Thiên Địa môn ở Quan Bắc tỉnh nắm giữ. Tuy nhiên, thời đại này, đi đến Quan Bắc quá xa, dù có tàu hỏa, nhưng đường sắt chưa trải dài như vậy, đổi tàu liên tục rất lãng phí thời gian. Mà cái gọi là thiên quyển và địa quyển hợp nhất, theo Tô Lăng, cùng lắm cũng chỉ là một môn võ công cao cấp, chưa chắc đã thích hợp với hắn. Bởi vậy, cân nhắc kỹ, Tô Lăng chọn cách gửi thư gây thù hằn, để môn chủ Thiên Địa môn ở Quan Bắc xa xôi nhớ kỹ mình, từ đó tạo liên hệ giữa hai bên, để dòm ngó bí mật của địa quyển. Còn địa chỉ của Thiên Địa môn, trong ký ức của Lương Thiếu Tông đã có, sau này khi hắn trở thành phó quan của Lưu đại soái, gián điệp của Quan Bắc tỉnh truyền thông tin về hắn về Quan Bắc.
Ngành tình báo quân phiệt bên đó chú ý đến hắn, trong thông tin về cuộc đời của những nhân viên tình báo đó cũng có, rất dễ dàng lấy được. Tuy nhiên, mất gần hơn 2 tháng, bức thư hắn gửi đi mới đến được tay Thiên Địa môn ở Quan Bắc, hiệu suất này quả thực quá chậm. Giờ thì để ta xem, Thiên quyển và Địa quyển hợp nhất của Thiên Địa môn rốt cuộc là môn võ công gì. Vừa thản nhiên ăn cơm, Tô Lăng vừa bắt đầu xem xét thông tin về cuộc đời của Lý Cẩm Sơn, vừa được sao chép. Lý Cẩm Sơn, nam, 69 tuổi, người da vàng, người Quan Bắc, hiện là môn chủ Thiên Địa môn. Xem qua thông tin về cuộc đời của đối phương, rất nhanh, Tô Lăng đã thấy được thông tin mình muốn. Phục địa hàng ma công truyền từ Thiên Địa môn, bí mật của cảnh giới thứ nhất, hành công trăm lượt, chôn mình dưới đất 3 ngày 3 đêm, có thể tăng lực 2 thành, bí mật của cảnh giới thứ hai, hành công ngàn lượt, ăn nhân sâm trăm ngày, nguyên dương không tiết, có thể tăng lực 5 thành, bí mật của cảnh giới thứ ba, hành công vạn lượt, buông bỏ sát tâm trước trăm địch, có thể tăng lực 10 thành. Xem môn võ công tương ứng với Đăng Thiên Lâm thần công này, Tô Lăng không khỏi ngạc nhiên. Có thể thấy, môn võ công này rõ ràng chỉ là một môn võ công phổ thông, không phải võ công cao cấp. Và lại, điều kiện đặc biệt cần thiết của 3 cảnh giới của môn võ công này có chút khác thường. Cảnh giới thứ nhất muốn chôn mình dưới đất 3 ngày 3 đêm, đừng nói 3 ngày 3 đêm, người bình thường bị chôn không lâu sau sẽ chết ngạt. Mà cảnh giới thứ hai cũng vậy, liên tục dùng 100 ngày nhân sâm mà nguyên dương không tiết, chưa nói đến nhân sâm thời đại này rất hiếm, chưa có người trồng, rất đắt đỏ. Dù có tiền, có thể mua ăn mỗi ngày, nhưng cơ thể cũng không chịu nổi sự bồi bổ như vậy. Còn cảnh giới cuối cùng thì càng có chút tà tính, buông bỏ sát tâm trước trăm địch. Đây là muốn trước 100 quân địch, nảy sinh sát tâm, hận không thể giết ngay đối phương, lại cưỡng ép buông bỏ sát niệm. Điều kiện đặc biệt này, Tô Lăng có thể hiểu là hàng phục ma niệm của bản thân, nhưng như vậy quá mạnh mẽ diệt nhân dục. Đừng nói 100 lần, chỉ một lần cũng có thể khiến ý niệm trong lòng không thông suốt, toàn thân khó chịu. Số lần càng nhiều, chắc chắn sẽ có tâm lý biến thái. Mấu chốt là, võ công như vậy, hiệu quả tăng cường chỉ tương đương võ công bình thường, hoàn toàn không có gì đáng giá. Võ công như vậy, cho chó luyện chó cũng không thèm. Bởi vậy, Tô Lăng nhíu mày, trong lòng nảy sinh ý nghĩ, chỉ có vậy. Lương Thiếu Tông cực kỳ tôn sùng địa quyển của Thiên Địa môn chỉ có vậy. Nhưng rất nhanh, khi xem tiếp, Tô Lăng bị thông tin tiếp theo thu hút. Bí truyền của Thiên Địa môn, lấy thiên quyển làm chủ, địa quyển làm phụ, nhất tâm nhị dụng, thần diễn thiên, thân luyện địa. Thiên địa hợp nhất có thể tăng phúc, tiểu thừa tăng 2 thành, trung thừa tăng 5 thành, đại thừa tăng 1 trọng. Thấy thông tin này, Tô Lăng bỗng đứng dậy. Điều này khiến những binh lính xung quanh đang ăn cơm cùng hắn nhao nhao ghé mắt. Trần phó quan, sao vậy? Có binh lính hỏi. Tô Lăng lắc đầu, trả lời không sao, rồi quay người đi ra ngoài. Sau đó, hắn không ngừng lại, tìm sĩ quan địa phương trong quân doanh, hỏi trong quân doanh có bình dưỡng khí hay không, hoặc biết nơi nào có. Khi sĩ quan địa phương trả lời, trong doanh trại quân y có bình dưỡng khí, Tô Lăng liền đi thẳng đến đó. Đến doanh trại quân y, hắn trực tiếp mượn một bình dưỡng khí từ lính quân y. Sau đó, hắn vác bình dưỡng khí mượn được, mở chiếc xe Jeep quân dụng màu xanh lá cây lái đến khi rời Quan Nam, đi về phía núi sâu. Rất nhanh, hắn đến một chân núi sâu. Sau đó, Tô Lăng xuống xe, không nói hai lời, vác một ba lô quân dụng chứa nhiều lương khô, một tay vác bình dưỡng khí, một tay xách một thùng nước lớn, dưới nách còn kẹp một cái xẻng sắt, đi như bay vào núi sâu. Ở đây đi. Đi vào núi sâu một khoảng, đến một nơi bí mật, không người, Tô Lăng đặt ba lô quân dụng, bình dưỡng khí và thùng nước xuống, cầm xẻng sắt, ra sức đào đất. Rất nhanh, một cái hố sâu đủ cho một người nằm đã được đào xong. Tiếp theo là luyện công. Đào xong hố sâu, Tô Lăng không nhìn nữa, bắt đầu diễn luyện phục địa hàng ma công vừa có được. Lượt thứ nhất, có chút trúc chắc, diễn luyện hơi cứng nhắc. Lượt thứ hai, trôi chảy hơn. Sau đó, lượt thứ ba, thứ tư, thứ năm. Tô Lăng diễn luyện càng ngày càng trôi chảy, tốc độ cũng nhanh hơn. 2 ngày sau, tốt, 100 lượt hoàn thành. Trong núi sâu, Tô Lăng đã luyện phục địa hàng ma công 100 lượt, chậm rãi thu công. Sau đó, hắn cầm thùng nước bên cạnh lên uống, còn có bình dưỡng khí cao bằng nửa người hắn, không do dự nhảy vào hố sâu. Tiếp đó, hắn nối 2 ống dẫn vào bình dưỡng khí và thùng nước, rồi vặn van bình dưỡng khí, bắt đầu lấp đất xung quanh, vùi lấp cơ thể, cho đến khi hoàn toàn bị vùi lấp. Cứ như vậy, hắn chôn mình dưới đất. 1 ngày, 1 đêm. 2 ngày, 2 đêm. 3 ngày, 3 đêm. 3 ngày 3 đêm, thoáng chốc trôi qua. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đột phá phục địa hàng ma công cảnh giới thứ nhất, lực lượng cộng 0.2. Khi 3 ngày 3 đêm trôi qua, thông tin trò chơi mới hiện lên trong đáy mắt, Tô Lăng bỗng đưa tay phá đất, mang theo thùng nước còn lại một chút, đứng lên từ trong hố sâu. Sau đó, hắn chạy đến ba lô quân dụng, lấy lương khô đã chuẩn bị sẵn ra, ăn ngấu nghiến, thỉnh thoảng uống một ngụm nước, đề phòng nghẹn. Sau khi ăn uống no nê, hắn ngồi dưới đất nghỉ ngơi một lát, tiêu hóa xong, mới chậm rãi đứng lên. Khi phục địa hàng ma công đột phá cảnh giới thứ nhất, tăng 0.2 thuộc tính lực lượng, dòng nhiệt nóng hổi trong cơ thể vẫn còn tràn ngập trong cơ bắp của hắn. Thuộc tính lực lượng của hắn vốn đã vượt qua nhanh nhẹn và thể lực, lần tăng lực lượng này khiến cơ bắp của hắn, nhìn bề ngoài
lại cường tráng hơn một chút. Tuy nhiên, Tô Lăng không để ý đến sự thay đổi này, vì tiếp theo mới là nguyên nhân chủ yếu khiến hắn luyện môn phục địa hàng ma công này. Chỉ thấy hắn hít sâu mấy hơi, nhắm mắt lại, rồi chậm rãi triển khai tư thế phục địa hàng ma công, bắt đầu luyện. Nhưng khi luyện, trong đầu hắn lại nghĩ đến cách luyện của Đăng Thiên Lâm thần công. Ban đầu, vì nhất tâm nhị dụng, hắn không dừng lại việc nghĩ đến cách luyện của Đăng Thiên Lâm thần công trong đầu, thì cũng dừng lại việc diễn luyện phục địa hàng ma công trên tay. Nhưng theo thời gian, hắn bắt đầu thích ứng với việc nhất tâm nhị dụng này. Dần dần, hắn có thể vừa nghĩ đến cách luyện của Đăng Thiên Lâm thần công trong đầu, vừa trôi chảy luyện phục địa hàng ma công trên cơ thể. Khi đạt đến trạng thái này, trong đầu và trên cơ thể luyện hai môn võ công này đồng thời đạt đến tần suất giống nhau, cùng hành công luyện qua một lượt. Ông, một tiếng vang lên trong đầu Tô Lăng. Sau đó, một luồng khí lạnh từ trong đầu hắn chảy ra, đồng thời, trong cơ bắp cũng nổi lên một dòng nước nóng, đón luồng khí lạnh. Hai luồng lực lượng lạnh nóng giao nhau trong nháy mắt, oanh, một luồng lực lượng bùng nổ đột nhiên tuôn ra từ trong cơ thể Tô Lăng. Chỉ thấy cơ bắp toàn thân của Tô Lăng trong nháy mắt rầm rầm bắt đầu phồng lên, trở nên dữ tợn, như rết bò. Doẹt, doẹt, trong lúc vội vàng, quần áo trên người Tô Lăng đều bị cơ bắp đột nhiên phồng to, biến lớn làm rách. Trong trạng thái này, Tô Lăng cảm nhận được lực lượng khủng khiếp đột nhiên bộc phát trong cơ thể, vẻ mặt vừa kinh ngạc, vừa hưng phấn. Thì ra là thế, đây chính là cái gọi là thiên địa hợp nhất, quả nhiên không tầm thường. Ha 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 ha. Thiên địa hợp nhất của Thiên Địa môn quả thực vượt xa tưởng tượng của Tô Lăng. Ban đầu, theo Tô Lăng, cái gọi là thiên địa hợp nhất cùng lắm cũng chỉ ở trình độ võ công cao cấp. Không ngờ, thiên địa hợp nhất lại có hiệu quả tăng phúc. Thần diễn thiên, thân luyện địa, lấy thiên công tăng phúc địa công. Tô Lăng đã luyện Đăng Thiên Lâm thần công đến cảnh giới thứ 2, thuộc tính trí lực là 1.5, đạt đến hiệu quả tăng phúc trung thừa. Mà khi đột phá sát bất lưu hành cảnh giới thứ nhất, thuộc tính lực lượng của hắn đã vượt qua 5, bây giờ lại luyện thành phục địa hàng ma công cảnh giới thứ nhất. Tuy chỉ tăng cường 0.2 thuộc tính lực lượng, cộng thêm vào thuộc tính lực lượng 5 đã đột phá, dường như chỉ tăng một chút. Nhưng với hiệu quả tăng phúc trung thừa của Đăng Thiên Lâm thần công, thuộc tính lực lượng của cơ thể hắn trong nháy mắt tăng vọt một nửa. Cảm nhận được lực lượng đột nhiên tăng vọt trong cơ thể, Tô Lăng không khỏi nhìn vào bảng thuộc tính của mình. Thuộc tính một chiều. ID: Tô Lăng. Thuộc tính: lực lượng 7,965, nhanh nhẹn 5,03, thể lực 4,14, trí lực 1,5, trạng thái đặc thù, thiên địa hợp nhất. Giờ phút này, thuộc tính lực lượng của Tô Lăng đã gần đạt đến 8. Tuy nhiên, thuộc tính lực lượng trước kia của hắn chỉ có 5,31. Tương đương với, trên cơ sở thuộc tính lực lượng 5,31 hiện tại, cộng thêm 1,5 thuộc tính trí lực. Đây chính là tăng phúc trong trạng thái thiên địa hợp nhất. Mà sự tăng vọt lực lượng đột ngột cũng khiến các thuộc tính cơ thể của hắn mất cân bằng, nên mới xuất hiện bộ dạng cơ bắp đột nhiên phồng lên, trở nên dữ tợn như hiện tại. Trong trạng thái này, thuộc tính lực lượng gần đạt đến 8, tương đương với 8 lần người thường. Tuy so với Lưu Cường, tương đương với hơn 10 lần cường độ cơ thể người thường, còn kém một chút, nhưng nếu thật sự giao thủ, hắn muốn tạo thành áp chế lực lượng đối với ta cũng không dễ dàng như vậy. Tô Lăng so sánh trạng thái hiện tại của mình với trạng thái của Lưu Cường khi ra tay trước đó, phát hiện khoảng cách giữa hai bên đã không còn lớn như vậy. Tuy nhiên, trong trạng thái này, cơ bắp phồng lên khiến tốc độ hành động của cơ thể hắn bị ảnh hưởng rất lớn, không còn linh hoạt như khi các thuộc tính cơ thể cân đối trước đó. Tương tự, vì cơ bắp phồng lên, sự cung cấp dinh dưỡng và khí huyết trong trạng thái này tiêu hao nhanh hơn nhiều so với trước. Chỉ đứng như vậy, Tô Lăng đã có thể cảm thấy thể năng của hắn đang nhanh chóng trôi qua. Đó không phải ảo giác, mà là Tô Lăng có thể thấy, số lẻ sau dấu phẩy của thuộc tính thể lực của hắn đang nhanh chóng giảm xuống. Tính toán sơ bộ tốc độ giảm, hắn duy trì trạng thái thiên địa hợp nhất như vậy, thuộc tính thể lực sẽ cạn kiệt sau khoảng 1 tiếng, sau đó phải dùng thời gian để hồi phục. Nếu là trạng thái chiến đấu, thuộc tính thể lực sẽ tiêu hao nhanh hơn, thời gian này còn phải rút ngắn. Tuy nhiên, chỉ cần tiêu hao thuộc tính thể lực là có thể bù đắp chênh lệch về lực lượng, không thể không nói, thiên địa hợp nhất quả thực rất mạnh mẽ. Cũng khó trách Lương Thiếu Tông lại tôn sùng như vậy. Đương nhiên, sự mạnh mẽ này kỳ thực chỉ có thể thể hiện trên người Tô Lăng. Nếu là đệ tử Thiên Địa môn, dù có luyện Đăng Thiên Lâm thần công và phục địa hàng ma công giống Tô Lăng, nhưng cũng không thể đạt đến trình độ này. Phục địa hàng ma công, dù có luyện thành cả 3 cảnh giới, cũng chỉ có thể đẩy thuộc tính lực lượng của con người lên đến mức 2,7. Thêm vào đó, Đăng Thiên Lâm thần công luyện thành cả 3 cảnh giới, thuộc tính trí lực đạt đến 2, diễn thiên luyện địa. Sau khi tiến vào trạng thái thiên địa hợp nhất, cũng chỉ có thể tăng phúc thuộc tính lực lượng đến 5,4. So với quân nhân bình thường, quả thực rất mạnh, chưa nói đến xưng bá một tỉnh, nhưng ít nhất cũng có thể đứng trong hàng ngũ, trở thành cường giả hàng thứ 2 trong số các thuộc hạ của 4 đại nguyên soái. Nếu may mắn có được thêm một vài môn võ công để luyện, thì chắc chắn sẽ xưng bá hàng thứ 2. Tuy nhiên, như vậy cũng gần như là đến đỉnh. Lực lượng vượt xa người thường, ngoài việc mang đến sức mạnh cơ thể cường đại, còn mang đến gánh nặng rất lớn cho cơ thể. Nếu không có thuộc tính nhanh nhẹn tăng cường gân cốt để cân bằng cơ thể và thể lực mạnh mẽ để cung cấp tiêu hao, thì chẳng qua cũng chỉ là một tượng đần độn to xác, chậm chạp, mạnh mẽ được vài giây mà thôi. Mà Tô Lăng lại khác. Lực lượng, nhanh nhẹn và thể lực của hắn tương đối cân bằng,
và lại giá trị cơ sở của thuộc tính lực lượng đã là giá trị đỉnh cao của quân nhân bình thường. Thiên địa hợp nhất mới có thể phát huy tối đa thực lực của hắn. 4 đại nguyên soái tuy cũng được, nhưng đáng tiếc, họ không biết Đăng Thiên Lâm thần công nên không thể tiến vào trạng thái thiên địa hợp nhất. Hiện nay, người duy nhất trên đời biết Đăng Thiên Lâm thần công chỉ có Tô Lăng. Bởi vậy, chỉ có Tô Lăng mới có thể tiến vào trạng thái thiên địa hợp nhất. Tuy nhiên, chỉ như vậy, hiển nhiên là chưa đủ. Ta ở đây 5 ngày, quân đội của Quan Nam và Quan Tây đã đến khu vực giáp ranh, có lẽ đã bắt đầu thăm dò quy mô nhỏ, đến lúc phải quay về rồi. Sau khi cảm nhận kỹ trạng thái thiên địa hợp nhất, Tô Lăng khẽ động tâm niệm, loại bỏ việc diễn luyện Đăng Thiên Lâm thần công trong đầu, hai luồng lực lượng lạnh nóng giao nhau trong cơ thể hắn lập tức tan biến. Theo đó, cơ bắp và vóc dáng phồng to của hắn cũng nhanh chóng trở lại bình thường. Rất nhanh, hắn trở lại dáng vẻ trước đó. Chỉ có điều, so với trước kia, quần áo trên người hắn bị rách và bung ra lại không thể khôi phục, trông lỏng lẻo, không vừa vặn, còn rách, giống như đồ đi trộm. Tô Lăng cũng không để ý, lại vác ba lô quân dụng, nâng bình dưỡng khí mượn được, cầm xẻng sắt, xuống núi. Vì mấy ngày nay, đồ ăn chuẩn bị trong ba lô quân dụng đã hết, nước trong thùng cũng đã uống hết, lại thêm là xuống núi, Tô Lăng đi như bay, rất nhanh đã đến chân núi. Chiếc xe Jeep quân dụng màu xanh lá cây dưới núi, vì được dừng ở nơi kín đáo, lại thêm gần đây ít người qua lại, Tô Lăng lại dùng cành cây, lá cây che đậy, 5 ngày trôi qua, vẫn không bị trộm. Tô Lăng ném đồ đạc trên người vào xe, rồi lái xe trở về quân doanh đóng quân bên ngoài Nam Lĩnh thành. Mà khi hắn lái xe trở lại quân doanh, quả nhiên, 6.000 binh lực do Quan Nam thành phái đến đã đến nơi. Quân doanh vốn không rộng lớn, trong nháy mắt mở rộng gấp 10 lần. Từng đội binh lính được huấn luyện nghiêm chỉnh, động tác đều nhịp, đi tuần tra trong quân doanh. Đồng thời, các doanh trại trong quân doanh cũng bắt đầu bận rộn. Một bầu không khí căng thẳng trước chiến đấu tràn ngập toàn bộ quân doanh. Dừng lại, ngươi là ai? Sau khi Tô Lăng lái xe trở lại quân doanh, liền bị chặn lại, ở cổng quân doanh, binh lính gác cổng không nâng thanh chắn lên, mà chất vấn. Vì quân phục trước đó bị rách, bung ra, khi trở lại xe, hắn đã thay một bộ thường phục. Binh lính chặn hắn lại, chắc là vì lý do này. Mà nhóm binh lính gác cổng này cũng không phải là nhóm Tô Lăng gặp trước đó, không biết Tô Lăng là bình thường. Ta là Trần Hào, Trần phó quan bên cạnh đại soái. Ngồi trên xe, hắn trả lời nhẹ nhàng. Nghe Tô Lăng trả lời, binh lính trong phòng gác cổng nhìn nhau, rồi binh lính trong phòng gác cổng khách sáo nói, Trần trưởng quan, xin chờ một chút, chúng ta xác nhận thân phận của ngài. Ừ, Tô Lăng khẽ gật đầu, cũng không gây khó dễ. Sau đó, binh lính này liền gọi điện thoại, gọi người trong quân doanh biết Tô Lăng ra nhận diện. Rất nhanh, có sĩ quan từ quân doanh địa phương Nam Lĩnh thành trước đây đi ra. Khi đi đến cổng chính, thấy Tô Lăng ngồi bên trong, sĩ quan này liền cười chào hỏi, Trần trưởng quan, mấy ngày nay ngài đi đâu vậy? Chúng ta suýt cho rằng ngài xảy ra chuyện. Nói xong, hắn nhìn về phía cổng gác, cau mày nói, mau nâng thanh chắn lên, Trần trưởng quan mà các ngươi cũng không nhận ra. Binh lính gác cổng liền liên tục xin lỗi Tô Lăng, rồi nâng thanh chắn lên. Tô Lăng cũng không chấp nhặt với họ. Khi sĩ quan kia nhảy lên xe Jeep, cùng hắn lái về quân doanh, Tô Lăng hỏi, bắt đầu đánh rồi à? Chưa, quân tiếp viện vừa mới đến, Chu tư lệnh còn đang bố trí, Quan Tây chắc cũng tương tự. Sĩ quan này trả lời, nhưng chắc là trong mấy ngày tới sẽ có một đợt thăm dò. Đúng rồi, Trần trưởng quan, ngài có muốn đến gặp Chu tư lệnh trước không? Nói xong, sĩ quan này hỏi Tô Lăng. Tô Lăng suy nghĩ một chút, gật đầu trả lời, được, chờ ta thay quần áo. 6.000 binh lực do Lưu đại soái phái đến, do một sĩ quan họ Chu, tên Chính Kỳ, đảm nhiệm tổng chỉ huy. Tô Lăng biết đối phương khi ở Quan Nam thành, tuy nhiên vì thuộc các chức trách khác nhau, Tô Lăng ở trong phủ đại soái Quan Nam thành, Chu Chính Kỳ ở trong quân doanh trú đóng bên ngoài Quan Nam thành. Và lại người này đánh trận khá giỏi, thường xuyên đến các quân doanh đóng quân khác để chỉ huy tác chiến và giảng bài, bởi vậy hai bên chưa từng gặp mặt. Mà lần này đối phương là tổng chỉ huy, Tô Lăng muốn ở lại trong quân doanh tham chiến, đương nhiên phải đến gặp đối phương trước. Thế là, Tô Lăng dừng xe, đi thay một bộ quần áo, rồi đi đến chủ chiến doanh. Tuy nhiên, khi hắn đến chủ chiến doanh, lại bị một sĩ quan gác bên ngoài chặn lại. Tư lệnh đang bố trí tác chiến bên trong, người không phận sự miễn vào. Sĩ quan chặn Tô Lăng lại, nói thẳng. Tô Lăng ngẩn ra, nhưng không nói gì, cười cười, nói, vậy chúng ta chờ vậy. Nhưng, hắn chờ hơn 1 tiếng. Khi Chu Chính Kỳ trong chủ chiến doanh bố trí xong, các quân quan trong chủ chiến doanh lần lượt rời đi. Tô Lăng đã chờ hơn 1 tiếng, chủ động tiến lên, cười nói với sĩ quan gác bên ngoài, giờ ta có thể vào chưa? Sĩ quan kia nghe xong, thản nhiên nhìn Tô Lăng, trả lời, ta đi xin ý kiến tư lệnh. Nói xong, liền quay người đi vào chủ chiến doanh. Sau đó, không lâu sau, sĩ quan này lại đi ra. Ngươi đi đi, tư lệnh không muốn gặp loại tiểu nhân khiến đại soái mê muội, mất cả ý chí. Sĩ quan đi ra, lạnh lùng nói, được. Đối mặt với lời nói không khách sáo của quân quan trước chủ chiến doanh, Tô Lăng vẫn bình thản gật đầu, rồi xoay người rời đi. Thực tế, từ khi đối phương đi xin phép mà chưa ra, hắn đã biết kết quả. Vì khi Chu Chính Kỳ trong chủ chiến doanh vừa mở miệng, năng lực bản thân toàn chi của hắn đã phản hồi thành thông tin chữ, xuất hiện trong đầu hắn.
Mà đây cũng không phải lần đầu tiên. Khi ở Quan Nam thành, trở thành tay chân của Lưu đại soái, càn quét các võ quán, môn phái ở Quan Nam, Tô Lăng mỗi ngày đều có thể nhận được vô số ca ngợi. Trong đó không thiếu sự bất mãn của binh lính, sĩ quan và tư lệnh trong quân đội đóng quân bên ngoài Quan Nam thành. Những quân nhân ở Quan Nam thành đó đều là vì Tô Lăng giúp Lưu đại soái làm ác mà chửi rủa hắn, còn binh lính, sĩ quan và tư lệnh trong quân đội trú đóng bên ngoài Quan Nam thành là vì bất mãn với việc Tô Lăng được trọng dụng. Từ khi bước vào thời đại 4 đại nguyên soái, vùng đất này đã hơn 10 năm không có chiến tranh. Các quân quan thuộc hạ của 4 đại nguyên soái cơ bản đều nhàn rỗi. Có người chọn hưởng phúc, an cư lạc nghiệp, hoành hành một phương. Nhưng cũng có những phần tử hiếu chiến, cho rằng Lưu đại soái nên tiếp tục mở rộng cho đến khi chiếm đoạt các đại nguyên soái khác, thống nhất vùng đất này. Chu Chính Kỳ chính là nhân vật đầu mục trong số những phần tử hiếu chiến đó. Bởi vậy, từ trước đến nay, hắn rất không hài lòng với việc Lưu đại soái an phận với hiện trạng. Tuy nhiên, hắn không dám nói gì với Lưu đại soái, chỉ có thể đổ sự bất mãn này lên việc Lưu đại soái say mê võ công. Hắn thấy, Lưu đại soái sở dĩ an phận với hiện trạng là vì say mê võ công, đi vào con đường sai lầm. Võ công cố nhiên có chút tác dụng, nhưng trong thời đại súng pháo, võ công mạnh hơn thì có ích gì. Cho nên, đối với những phó quan bên cạnh Lưu đại soái, như Tô Lăng và Lý Quân Sinh, những người giúp Lưu đại soái cổ vũ cho con đường sai lầm này, Chu Chính Kỳ cũng rất ghét. Đối với việc này, Tô Lăng tự nhiên cũng biết. Tuy nhiên, Tô Lăng không hề bận tâm, đối với những lời chửi rủa như tiếng chó sủa trên mạng ở kiếp trước, hắn mặc kệ, miễn là không cản trở công việc, ảnh hưởng đến kế hoạch và lợi ích của hắn. Lần này cũng vậy. Tô Lăng không hề tức giận vì Chu Chính Kỳ không gặp hắn, còn gièm pha hắn là tiểu nhân, dù sao hiện tại hắn không có cảm xúc. Chỉ là, trong lòng hắn vừa nảy ra một kế hoạch, có thể vừa hoàn thành cảnh giới thứ 2 trong vạn quân lấy thủ cấp địch tướng, vừa thuận thế tạo tiền đề cho việc đột phá cảnh giới thứ 3 đâm một nguyên soái quân đoàn. Mà kế hoạch này, vừa hay cần mượn đầu của Chu Chính Kỳ dùng một lát. Quan Nam, Nam Lĩnh Thành là thành phố gần chiến tuyến, mấy ngày nay, người dân ở Nam Lĩnh Thành sớm nhận được tin tức Quan Tây và Quan Nam sắp khai chiến ở khu vực giáp ranh hơn những nơi khác. Bởi vậy, gần như mỗi ngày đều có người dân địa phương dọn nhà rời khỏi Nam Lĩnh Thành. Dù có tiếc nuối, nhưng để tránh bị chiến tranh ảnh hưởng, những người này đành phải rời đi. Chỉ có những người già, vì đã trải qua chiến tranh quân phiệt hỗn loạn, phiêu bạt hơn nửa đời, không muốn phiêu bạt nữa, mới chọn ở lại. Trên đường phố Nam Lĩnh Thành bây giờ, so với trước kia, tiêu điều hơn nhiều. Tuy không phải là không có người, nhưng rất thưa thớt. Đồng thời, mọi người trên phố đều vội vã, ánh mắt cảnh giác, hoặc mua lương thực, vật tư, hoặc mua vũ khí phòng thân, hoặc là đón người thân từ Nam Lĩnh Thành đến, không thể không ra ngoài. Mà trên đường phố Nam Lĩnh Thành bây giờ, số cửa hàng mở cửa còn ít hơn. Trong khung cảnh tiêu điều này, bỗng nhiên, một người bước vào một tiệm may cửa hé mở. Đây là một thanh niên hơn 20 tuổi, tướng mạo bình thường, mặc áo khoác ngắn màu đen, rất không đáng chú ý. Vị tiên sinh này, cần gì không? Ông chủ tiệm may lớn tuổi, tiến lên hỏi. Người thanh niên nghe vậy, khẽ cười, trả lời, lão bản, ta cần một bộ quần áo và đồ lót có độ co giãn lớn. Độ co giãn lớn? Ông chủ tiệm may vẻ mặt nghi hoặc, hỏi, lớn bao nhiêu mới là lớn? 3-4 vòng eo người cộng lại lớn như vậy. Người thanh niên cười trả lời, tiền bạc không thành vấn đề, có làm được không? Có thể thì có thể, chỉ là làm quần áo lớn như vậy, sợ là không ai mặc vừa. Ông chủ tiệm may nhíu mày trả lời. Người thanh niên lại cười trả lời, không sao, lão bản cứ làm là được. Được rồi, ông chủ tiệm may cuối cùng vẫn đồng ý. Tốt, lão bản cứ làm trước, tối nay ta đến lấy, 1 đồng bạc này nếu không đủ, khi trở về ta sẽ bù. Người thanh niên, sau khi ông chủ tiệm may đồng ý, đặt 1 đồng bạc lên quầy, nói. Đủ rồi, không cần nhiều như vậy. Ông chủ tiệm may vội vàng tiến lên, muốn người thanh niên thu lại đồng bạc, đổi tiền đồng mệnh giá nhỏ để thanh toán. Nhưng người thanh niên lại nhanh chân rời khỏi tiệm may, nói, vậy thì khi nào ta đến sẽ trả lại. Sau đó, liền nhanh chóng biến mất. Ông chủ tiệm may thấy thế, đành bất đắc dĩ tạm thời nhận lấy đồng bạc. 15 phút sau, một tiệm rèn, cách tiệm may chỉ một con phố, người thanh niên vừa rời khỏi tiệm may bước vào. Ban đêm, trong quân doanh, Chu Chính Kỳ, sau khi cùng các sĩ quan, tướng sĩ lập kế hoạch tác chiến, phân phó sĩ quan cấp dưới pha một bình trà, vừa thưởng trà, vừa thư giãn. Bỗng nhiên, hắn nhớ ra điều gì, nhìn sĩ quan pha trà, hỏi, đúng rồi, Tiểu Trương, hôm nay tên họ Trần kia nghe ta bảo ngươi truyền lời, có biểu hiện gì? Sĩ quan họ Trương được gọi là Tiểu Trương nghe vậy, lập tức cười trả lời, với uy danh của tư lệnh, hắn nào dám có biểu hiện gì? Chẳng qua là một kẻ có chút võ công, được đại soái thưởng thức, sao có thể so với tư lệnh này? Có thể được đại soái thưởng thức, chứng tỏ người này ít nhiều có điểm hơn người, ngươi cũng đừng coi thường hắn. Chu Chính Kỳ thổi nước trà nóng, nhấp một ngụm, nói, đại soái tuy bây giờ say mê võ công, không hỏi việc ngoài, nhưng nhãn quang nhìn người vẫn còn đó. Trần Hào này dã tâm không nhỏ, ta nghe nói đại soái đích thân gọi điện cho hắn, bảo hắn về Quan Nam, nhưng hắn lại chủ động xin ra trận, ở lại đây, xem ra là muốn dùng trận chiến này để lập công. Nói đến đây, Chu Chính Kỳ nheo mắt,
Và lại người này rất có tài đánh trận, lần đầu tiên chỉ huy tác chiến đã lấy 600 người đánh 1.200 người. Sau đó chỉ tổn thất 300 người mà tiêu diệt gần 1.000 quân địch, cũng là một nhân tài. Ách, ý tư lệnh là? Sĩ quan họ Trương nghe Chu Chính Kỳ khen ngợi Tô Lăng, không khỏi có chút nghi hoặc, không rõ ý tứ trong lời nói của Chu Chính Kỳ. Chu Chính Kỳ nhìn vẻ mặt nghi hoặc của sĩ quan họ Trương, cười nhạt, lại nhấp một ngụm trà, ánh mắt lạnh lùng nói, nếu là nhân tài đánh trận thì không cần lãng phí. Ngày mai ngươi xếp hắn vào đội tiên phong đầu tiên, để hắn vì trận chiến này xung phong, thành toàn cho lòng thiện lương muốn lập công của hắn. Đội tiên phong, còn gọi là pháo hôi, là đội ngũ dễ hy sinh nhất trong chiến tranh. Sĩ quan họ Trương nghe Chu Chính Kỳ nói, lập tức hiểu ý, cười. Sáng hôm sau, sĩ quan họ Trương liền bảo sĩ quan địa phương Nam Lĩnh Thành dẫn hắn đến quân doanh của Tô Lăng, chuẩn bị thông báo việc đối phương bị xếp vào đội tiên phong. Mặc dù đối phương là người thân cận bên cạnh đại soái, nhưng đây là quân doanh, bất luận là ai, chỉ cần ở đây đều phải phục tùng mệnh lệnh. Đối phương đã chọn ở lại đây thì chỉ có thể lựa chọn phục tùng, không thì chính là chống lại quân lệnh. Như vậy họ có lý do để xử lý, đến lúc đó, dù đại soái đích thân đến cũng không nói được gì. Tuy nhiên, khi hắn đến quân doanh của Tô Lăng, lại ngạc nhiên phát hiện đối phương không có ở đó. Ngay cả sĩ quan địa phương kia thấy thế cũng ngây người, Trần phó quan không phải hôm qua mới trở về sao? Chuyện gì xảy ra? Người đâu? Sĩ quan họ Trương nghiêm nghị trách mắng. Sĩ quan địa phương kia cũng vào đầu, vội vàng tìm người hỏi thăm, kết quả biết được, Tô Lăng hôm qua trở về không lâu sau liền lại lái xe đi. Hoang đường, coi quân doanh là nơi nào, muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Biết được chuyện này, sĩ quan họ Trương lại nghiêm nghị trách mắng, kỷ luật của quân trú phòng Nam Lĩnh Thành các ngươi là như vậy sao? Ta sẽ báo cáo chuyện này đầy đủ cho tư lệnh, các ngươi chờ đó. Nói xong, hắn phất tay áo bỏ đi, đi đến chủ chiến quân doanh của Chu Chính Kỳ, báo cáo chuyện này. Lái xe đi. Chu Chính Kỳ nghe xong báo cáo, nhíu mày, cười lạnh nói, hắn ngược lại rất cảnh giác. Khác với sĩ quan họ Trương, Chu Chính Kỳ nghe xong, chỉ cảm thấy Tô Lăng đủ cảnh giác, sau khi hắn từ chối gặp mặt, liền ý thức được có thể bị nhắm vào, cùng ngày liền rời khỏi quân doanh. Tuy nhiên, cho rằng như vậy là có tác dụng sao? Chu Chính Kỳ nhàn nhạt nói với sĩ quan họ Trương, ghi chép lại việc hắn tự ý rời khỏi quân doanh, quá 3 ngày không trở về, trực tiếp xử hắn là đào binh. Đào binh, đây là trọng tội. Lại là đào binh trong thời chiến, cơ bản là một con đường chết. Sĩ quan họ Trương nghe xong, lập tức nịnh nọt nói, tư lệnh anh minh. Chu Chính Kỳ ra lệnh cho phó quan Trương Diệu Vĩ xếp ký chủ vào đội tiên phong, chuẩn bị để ký chủ xung phong trong trận chiến này. Chu Chính Kỳ phát hiện ký chủ không có trong quân doanh, ra lệnh cho phó quan Trương Diệu Vĩ ghi chép lại việc ký chủ tự ý rời khỏi quân doanh, và hạ lệnh nếu ký chủ không trở về quân doanh sau 3 ngày, sẽ trực tiếp xử ký chủ là đào binh. Trong đầu lại hiện lên thông tin phản hồi từ năng lực bản thân toàn chi, miêu tả rõ ràng toan tính của Chu Chính Kỳ đối với mình. Tô Lăng xem những thông tin này, chỉ khẽ cười, không hề để ý. Vì lúc này hắn đang bận rộn. Hô, xì, hô, xì. Âm thanh kéo bẫy có quy luật không ngừng vang lên, Tô Lăng ngồi xổm bên cạnh lò lửa, hai tay đeo găng tay đen, một tay chống vào thành lò, một tay nắm tay cầm của bẫy kéo kiểu cũ, liên tục kéo đẩy mạnh. Theo hắn kéo đẩy nhiều lần, bẫy kéo kiểu cũ liên tục thổi ra những luồng gió mạnh, khiến lò lửa thêm than củi bùng lên dữ dội. Mà bên cạnh Tô Lăng, một người thợ rèn trung niên cởi trần, đeo tạp dề và bao tay đen, một tay cầm kìm kẹp một khối sắt lớn, một tay cầm búa sắt, liên tục nện vào khối sắt lớn đang đỏ rực, chuẩn bị tạo hình cho khối sắt. Tuy nhiên, thỉnh thoảng, ánh mắt hắn lại kinh ngạc nhìn vào trong lò lửa, nơi ngọn lửa đang thiêu đốt vai nam mặt đỏ của khối sắt, và Tô Lăng đang ngồi xổm bên cạnh, liên tục kéo bẫy, miệng không khỏi cảm thán: ta rèn sắt hơn nửa đời người, thật sự là lần đầu tiên thấy một hậu sinh mạnh mẽ như ngươi. Vậy mà từ tối hôm qua cứ kéo bẫy như vậy đến bây giờ không ngừng. Và lại, dù là sức lực hay tinh thần, đều không hề giảm sút, thật sự mạnh mẽ đến không giống người. Cầm kim kẹp khối sắt lớn, nện thành một khối vuông lớn, người thợ rèn trung niên cuối cùng không nhịn được, tán thưởng, nếu ngươi đi rèn sắt, những thợ rèn khác sợ là không có cơm ăn. Tô Lăng nghe đối phương khen ngợi, chỉ khẽ cười, hỏi, vậy đại thúc, với việc ta giúp ngươi kéo bẫy như thế này, cần bao lâu để hoàn thành những thứ ta nói với ngươi hôm qua? Có ngươi kéo bẫy mạnh mẽ như vậy, không cần 3 ngày, 2 ngày là có thể hoàn thành 2 tấm khiên sắt lớn mà ngươi muốn. Người thợ rèn trung niên vỗ ngực đảm bảo. Nhưng lập tức, hắn lại nghi ngờ hỏi, tuy nhiên, ngươi đặt làm 2 tấm khiên sắt nặng như vậy để làm gì? Khiên lớn như vậy, dù đạn cũng khó mà xuyên thủng, nhưng người cũng không dùng được. Một tấm đã nặng 300 cân, 2 tấm phòng trừng tối thiểu cũng 500 cân. Nặng như vậy, một tấm cũng phải 3 người mới khiêng nổi, ngươi chắc chắn làm xong ngươi có thể mang đi. Nói xong, hắn nghi ngờ nhìn Tô Lăng từ trên xuống dưới. Tô Lăng nghe vậy, chỉ cười nói một câu, ta dùng xe kéo. Được rồi, người thợ rèn trung niên nghe xong, im lặng. Hóa ra mình mới là kẻ ngốc. 2 ngày sau, hai người, trừ ăn cơm, ngủ và đi vệ sinh, tất cả thời gian đều tập trung chế tạo 2 tấm khiên sắt lớn mà Tô Lăng cần. Người thợ rèn trung niên rèn sắt hơn nửa đời người, hiển nhiên chưa từng chế tạo khiên sắt lớn như vậy, nên cả người đều hăng hái. Chỉ là,
Từ khi biết Tô Lăng sẽ dùng xe để kéo hai tấm khiên sắt lớn này đi, hắn không còn trò chuyện với Tô Lăng về các chủ đề khác nữa. Rất nhanh, 2 ngày trôi qua. Khi bình minh ngày thứ 3 đến, chân trời vừa hửng sáng, hai tấm khiên sắt lớn cuối cùng cũng hoàn thành. Tốt. Sau khi dập tắt lò lửa, người thợ rèn trung niên mồ hôi nhễ nhại, hai tay vẫn ôm trước ngực, tràn đầy thành tựu nhìn hai tấm khiên sắt lớn dựa vào tường, giống như hai cánh cửa sắt. Chỉ thấy hai tấm khiên sắt lớn này toàn thân đen kịt, không có bất kỳ hoa văn nào, nhưng nó cao gần bằng người, độ dày 3 ngón tay, căn bản không cần bất kỳ hoa văn trang trí nào, đã mang đến cảm giác vững chắc, nặng nề, an toàn. Ta đi mở xe. Tô Lăng cũng rất hài lòng với hai tấm khiên sắt lớn này, hắn cười nói với người thợ rèn trung niên một tiếng, rồi rời khỏi tiệm rèn. Người thợ rèn trung niên nghe xong, chỉ khẽ gật đầu, rồi tiếp tục phối hợp thưởng thức hai tấm khiên sắt lớn dựa vào tường trước mặt. Ước chừng hơn 20 phút sau, két, một tiếng lốp xe ma sát chói tai vang lên. Người thợ rèn trung niên nghe tiếng quay đầu, phát hiện một chiếc xe Jeep quân dụng màu xanh lá cây đã dừng trước tiệm rèn. Phanh một tiếng đóng cửa vang lên, Tô Lăng từ trên xe bước xuống. Ngươi là người của quân đội? Người thợ rèn trung niên vẻ mặt có chút mất tự nhiên nói. Sự bá đạo của quân phiệt Quan Nam, người dân các nơi đã sớm lĩnh giáo. Phát hiện Tô Lăng lái xe Jeep quân dụng, người thợ rèn trung niên đột nhiên cảm thấy tiền công mà đối phương hứa với mình chắc là không có rồi. Bao nhiêu sắt thép của ta? Người thợ rèn trung niên trong lòng đang rỉ máu. Tuy nhiên, Tô Lăng bước xuống xe, trực tiếp ném một cái túi cho người thợ rèn trung niên, xua tan nỗi lo trong lòng đối phương, đây là tiền công. Người thợ rèn trung niên vội vàng, luống cuống tay chân đón lấy cái túi, nghe tiếng ma sát của tiền bên trong, hắn mở miệng túi ra, nhìn vào trong, lập tức vui mừng nhướng mày, cười đến không thấy mắt. Trưởng quan, ta đến giúp ngài nhấc lên xe. Nhét túi tiền vào túi quần trước mặt, người thợ rèn trung niên ân cần chuẩn bị đến giúp. Lại chỉ thấy Tô Lăng thản nhiên nói, không cần. Cùng với tiếng nói, Tô Lăng đã đi đến trước một tấm khiên sắt lớn, giang hai tay, nắm lấy hai bên của tấm khiên sắt lớn, đột nhiên dùng sức nhấc lên, dễ dàng nhấc tấm khiên sắt lớn nặng 200-300 cân lên. Cảnh tượng này lập tức khiến người thợ rèn trung niên bên cạnh trợn tròn mắt. Mà Tô Lăng, sau khi nhấc tấm khiên sắt lớn lên, liền quay người đi về phía xe Jeep, rồi đặt tấm khiên sắt lớn lên ghế sau của chiếc xe Jeep mui trần. Ong ong ong. Khi tấm khiên sắt lớn hạ xuống, toàn bộ thân xe Jeep đều rung chuyển. Sau đó, Tô Lăng lại làm tương tự, nhấc tấm khiên sắt lớn khác lên, đặt lên ghế sau xe Jeep. Ong ong ong. Lại là một trận rung chuyển. Lần này, khung gầm xe ở ghế sau của xe Jeep đã hạ xuống 1 thước. Tuy nhiên, cũng chỉ có vậy. 500-600 cân tuy rất nặng, nhưng xe Jeep vẫn chịu được. Sau đó, Tô Lăng tạm biệt người thợ rèn trung niên, rồi lên xe lái xe rời khỏi Nam Lĩnh Thành. Ra khỏi Nam Lĩnh Thành, hắn không trở về quân doanh, mà lái xe Jeep vào vùng rừng núi giáp ranh Quan Nam và Quan Tây. Trong rừng núi, hắn nhàn nhã câu cá, chọc tổ chim, đói thì ăn đồ ăn và nước đã chuẩn bị trên xe, trông giống như đang cắm trại vậy. Nhưng thực tế, hắn lại luôn chú ý đến thông tin phản hồi từ năng lực bản thân toàn chi trong đầu về cuộc giao tranh giữa hai phe Quan Nam và Quan Tây. Hai bên không hề triển khai chiến tranh quy mô vạn người ngay từ đầu, mà là thăm dò tấn công từng đợt, cho đến khi thăm dò ra bố trí đại khái của đối phương và phân tích các chiến thuật có thể có. Hai bên cuối cùng, sau 17 ngày, tại một bồn địa ở vùng giáp ranh Quan Nam và Quan Tây, đã khai chiến. Oanh, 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 phanh, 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 phanh. Âm thanh hỏa lực dữ dội, tiếng súng không ngừng vang lên. Trong thung lũng, đạn pháo và lựu đạn liên tục nổ tung trên chiến trường, làm đất đá và mảnh đạn văng tung tóe. Quan Nam xuất động hơn 5.800 người, còn Quan Tây xuất động hơn 5.200 người, toàn bộ tập trung ở đây, đứng hai bên, chôn mình trong chiến hào, dùng súng pháo giao chiến. Khói thuốc súng do súng pháo bắn ra tràn ngập chiến hào hai bên, lan ra, khiến tầm nhìn trên toàn bộ chiến trường giảm xuống, tầm mắt dần không rõ. Mà sau hơn nửa tháng thăm dò tấn công, hai bên đều bộc phát hỏa lực thực sự, tổn thất không ít binh lực. Bây giờ số người hai bên xuất động đã bao gồm cả quân trú phòng ở thành thị biên giới, binh lực ban đầu đã có hơn ngàn người tổn thất. Trận chiến này là trận chiến quyết định đầu tiên kể từ khi tuyên chiến. Hai bên đã huy động toàn bộ lực lượng có thể, bao gồm cả tổng chỉ huy tư lệnh của hai bên, đều cùng ở trong chiến hào của mình, cùng các binh sĩ tác chiến. Đương nhiên, so với những binh lính bình thường khác, Chu Chính Kỳ, tổng chỉ huy tư lệnh này, có rất nhiều người bảo vệ xung quanh. Cũng trong lúc hai bên giao chiến dữ dội như vậy, trên một điểm cao bên cạnh chiến trường thung lũng, trên một chiếc xe Jeep quân dụng màu xanh lá cây đã đậu ở đây từ lâu, Tô Lăng chậm rãi bước xuống. Sau đó, hắn đi đến rìa điểm cao, nhìn chiến trường phía dưới, cách hắn không xa cũng không gần, vẻ mặt lạnh nhạt. Ánh mắt phối hợp với phản hồi từ bản thân toàn chi trong đầu, nhanh chóng tìm kiếm, hắn khóa chặt vị trí chiến hào của Chu Chính Kỳ. Sau đó, hắn lui lại mấy bước, triển khai tư thế, diễn thiên luyện địa, trong cơ thể lạnh nóng giao nhau, oanh một tiếng, tiến vào trạng thái thiên địa hợp nhất. Rầm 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 rầm, doẹt, doẹt. Theo việc tiến vào trạng thái thiên địa hợp nhất, thuộc tính lực lượng của Tô Lăng trong nháy mắt tăng vọt, cơ bắp toàn thân phồng lên, dữ tợn, làm rách, bung quần áo, trong nháy mắt biến thành một hình người hung thú có thuộc tính lực lượng gần đạt đến 8.
Sau đó, hắn sớm có dự liệu, trực tiếp đưa tay xé toạc quần áo bị rách và bung ra, để lộ bộ quần áo màu đen có độ co giãn cực lớn bên trong. Ngay sau đó, hắn quay lại xe Jeep, lấy một chiếc mũ giáp bằng sắt chỉ để lộ mắt từ trên xe, đội lên đầu, rồi cầm hai tấm khiên sắt lớn trên ghế sau xe Jeep, đeo lên hai cánh tay tráng kiện. Hai tấm khiên sắt lớn, vốn cao gần bằng người, giống như cửa sắt, sau khi hắn tiến vào trạng thái thiên địa hợp nhất, cơ bắp phồng to, lại vừa vặn phù hợp. Hai tấm khiên sắt lớn, một trái một phải, vừa vặn có thể che chắn toàn bộ cơ thể hắn. Tốt, thời cơ đã đến. Sau khi trang bị đầy đủ, Tô Lăng lại đi đến rìa điểm cao, nhìn cuộc giao tranh dữ dội phía dưới, trên mặt hắn hiện lên một nụ cười gằn, "Họ Chu, mượn cái đầu trên cổ ngươi dùng một lát."